Rồi ok chưa? Let's go. Đợi thôi anh em. Se nós tem pensão demais, se eu vou lá no salmo me chama de pai, na igrejinha me chama de pai, se eu e como ficar rico se nós... Hello anh em nha. Lại mới xem anh em, lại mới xem em bao nhiêu bắn rồi. Để thử thôi, anh đã thử add cái chat YouTube lên nha. Anh chào mọi người nha, anh chào mọi người nha. Đó, nếu hiện ra đủ chết rồi. Take off chứ không hả? Maybe. Hợp lý. Để anh chỉnh lại cái, để anh chỉnh cái chatbox cho mọi người á, để mấy anh em coi cho dễ. Rồi lên rồi nè. Em chào Nhật Trường nha. Lên cho anh em. Hợp lý nè. Đó. Ai mới kêu tôi Lotus? I know, do bro. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in ok, anh em chờ anh em kêu qua bắp nha, chắc mình đang set up á. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Lên tai nghe hả? Nó cho thi nha, giờ này cha bác hả? Khó em ơi, khó luôn á, thiếu người luôn á chứ.
Tai nghe, em lấy cái tai nghe Icebox Rock đó em ơi. Ủa Icebox Rock á. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control. Đúng rồi em ơi. Hình như là hôm nay bắn chỉ để lấy shit thôi, bắn thủ tục và là bắn shit thôi, cho nên là anh em mình cứ thoải mái. Như là team là đã vô được vòng trong rồi. Ngày 24 mới bắn. Đây là lần đầu tiên là anh coi giải, lần đầu tiên anh coi giải bên Úc ấy. Tới giờ không có thời gian coi, không có được dịp coi. Người đang nói hình như là không chơi Valorant. Mấy người này là đang làm content creator cho Fury Global. Đây là caster em ơi. Thì anh nghĩ là vẫn có chơi đó, vẫn có chơi nhưng mà là chuyên về caster hơn. Đó là tốc độ chính là the fuck. Ok bro. Không được em ơi, YouTube mở nhạc vậy đó ba anh á. Em kêu cái người đang nói chuyện nè, em kêu bách này nè, em kêu người này đang mở cho em nghe nè, tại ở trên này không có bản quyền. Anh ơi bật nhạc. Bật nhạc to te tí, to te giùm em cái. Bật nhạc có bị 3 năm vậy. Má tí nó bài anh là đủ, má hỏi sao xui luôn á. Đúng rồi team ơi, hôm nay là bắn thủ tục nhưng mà cũng nên coi á, rảnh thì coi thôi. Buổi trưa mình rảnh mình coi cái mình đi ngủ là đẹp. Bây giờ em biết cái gì hay nữa không? Để biết gì hay nữa không? Hai, today disorder play. Má, cái này mới là gắt nè. Cái này mới là gắt nè. Lên đại của tê nha. Bây giờ rồi má có gan. Bây giờ quan trọng là mình có gan để rồi má bấm enter không nè. I am ready. Alrighty, well, it's been fun chatting, everyone. But let's go and watch some actual Valorant shit. Oh, actually, was it on the right side? I did. Beautiful. Icebox is our first map here between Fun Crew and Indian Greed. Mình vô nha. Posture check. Yeah. I think BK's onto something. Long open quality. I mean, it's gone over the week. It's supposed to go to March 12th if there were more teams. Nhỏ xíu cho anh em coi cho dễ nha. I'm surprised there weren't more best of threes played in the 1-9, but hey. Nha, tắt Wescan luôn rồi, đẹp rồi đó. I don't run that stuff, so as the one, it is what it is. Speaking of which, đây quán cơm cũ à. So far the character picks on this đây side. là quán cơm cũ à. So coi như là tụi này không đổi luôn. Well, he's locked in the Jet. Viper for Mirza. Freshest on the Killjoy. We've got a Sage.
Sova as well. So mostly, yeah. I mean, some Chịu luôn á đại. most of the same ones are looking like Arby's going to go Viper. Giỡn thôi em ơi. And then we're both going Kỳ to quá. Killjoy both with the Sovas. And then Cho it's just a little cho bit of a thôi, difference cho with tí War. thôi, cho tí thôi. And also, I mean, considering they're starting on the attacking side, I can see why they've gone for this. Chưa đâu quân đổ ơi, cái này là mình như là mình bắn thủ tục comes down to whether they can để cho ngày 24 vô thì phải. Because that can come Okay, back yeah, to defensive. Arby's just the last one who'll lock in here, and then on the other side, Mazong with a jet, and then Yakuza who's gone for the Sage pick, which I'd have to Quả say cơm này hơi cũ nha. not a bad idea. Like she literally has a nice Quả cơm của team Mai Dương hơi cũ nha. Quả cơm này hơi outdated. Plants as well with the wall stuff. Quả cơm này bắn cũng được thôi nhưng mà nó hơi not so much. hơi outdated, dễ bị counter quá. Quả cơm này hơi dễ bị counter quá. Can do what we do. So this Quả is cơm này có vẻ mạnh mẽ hơn này. number one of our Layup này hơi khó. Layup này khó quá. Đúng rồi. Which we do love. We do love seeing some seeding games come through. Also check that the volume. Tại vì á nó giới hạn cái cách chơi của mấy con này á, nó bị khó này. Này, ba đứa này này. Đặc biệt là ba người này nè, bị giới hạn kiểu chơi quá. Nó không có được bắn kiểu như là bắn thuần, không có được sáng tạo. Đúng rồi, bắn không có được sáng tạo. Đặc biệt là con Sage này nè, rất là dễ chốt, rất là dễ bị người ta bắt bài. Nếu mà KO thì là đẹp. KO đẹp. Anh sẽ chỉnh tiếng ông này nhỏ nhỏ xíu anh em ơi. Vừa đủ nghe là đẹp. Anh cảm ơn Melly nha. Ok, vô đi. You're going to miss some things. But here we start this one off. Funker on the defensive, Indian Greed on the attack. Đánh ai nhanh luôn. We are locked in to start this one here. Mai Dương nghe rồi, Mai Dương nghe rồi. Final upper bracket game seeding now. Both these teams have qualified through. Nghe không? Still waiting ra to là see chết, if they ra can là grab chết, anything else. ra là chết. It's going to be taking his first fight here. The orb has been taken close. Isn't going to be completely put away here as the others start to make their way out. It looks like they're actually going to fall off this A hit. Bay to tới rồi nè, bay to tới đây nè, thấy không? Meanwhile, out towards mid. Laura has made their way up tube. Chưa bắn ổn nè, chưa bắn con này ok nè. Ôi, đẩy rồi. Đủ rồi. Không sao, làm được. Vô phải. Trời đủ má. Cũng lỗi mà. On the other side, he had to hit some head, John, with that one. Gelatinous gets one back. He's such low HP. Rồi luôn, tính tiền. That now will finish him off, and now Mirza left in a 1v3. Không sao anh em ơi, chúng ta vui. From the rotate late. Và đó cũng lỗi á, đừng có bắn. Sure, there's no way he's given any way back into this. Ẩu nha. Tính ra quả này á. Quả này á, in-game leader á, con sớm quá. Quả này in-game leader con sớm quá. Thật ra á, tụi nó vừa mới động đúng không? Nó trả đồ nó chưa có vô mà. Kể cả khi nha, kể cả khi em không nghe tiếng gì thì mới chỉ có 5 giây thôi, 5 giây nó chưa có đi đâu được hết á. Ít nhất vẫn sẽ còn 1-2 thằng đứng lại kê. Đẩy như pha này đẩy sớm quá. Nếu mà khoảng tầm 20 giây mà không thấy gì bắt đầu mình hãy đẩy. Tại vì ở B á, B đã lùi xa rồi, mid đã lùi xa rồi. Đẩy làm gì nữa, đẩy bây giờ chạy về cũng không kịp. There's a Persistent and Malzong. We're going to get those ones going. Meanwhile, Guardian, couple of decent pistols. Tụi này á, tụi này nó bắn cái bài cái cơm như thế này á, Neon Phoenix này á, nếu mà nó xác định nó vô là nó vô luôn à. Còn mà nó không trả bài là nó cứ đợi, nó sẽ vô chỉ có một lần thôi. Nè, hay thấy không? Nó mà tên nó lên đồ là nó vô hết, còn không là nó không vô. Nó sẽ delay lại. Nhưng mà khi mà thấy nó delay mình cứ đứng mình chơi là được. Echo thôi, Echo bắn vui vẻ thôi. 4v5 on the retake. This point just maybe hoping they can possibly find some heads, not much else to bắn súng nè, giết được một nè, hai người này ông này đứng đây chết rồi, đứng đây chết chay là đẹp. Hai người này đứng đây bắn súng. Chắc chắn là nó sẽ đẩy Sova rồi. Đồn xuống, Sova đi qua, dở nè, thấy không? Bây giờ nó giết được người là nó sẽ biết ở trong này clear nè. Tại vì nếu mà có người thứ hai ở đây, thứ ba ở đây nó sẽ ra thôi. Giờ đẩy qua đây ăn hai ông này bây giờ khó nè. Bây giờ phải chạy ra xin chết. Rồi, mất ulti. Không tính điểm em ơi, nó tính shit. Nó tính shit cũng đổ à. Kiểu như là shit 1, shit 2 á. Anh nghĩ vậy.
hoặc là tính xít để chia bản. Indian Great Chứ locking mấy after trận the này bây giờ thủ pistol tục thì 2-0. mình đã vô đúp stay rồi mà ngày 24 mới bắn đúp stay lận. Player there as well, and they will be able to get themselves up some. Mình coi mọi người lên súng nha. Well, decent buys now. Fun Vẫn là lên súng này, đây nè, first anh này full là buy lên cái of súng the này là night. xác định là xin chết Phantoms rồi nè, thấy coming không? in for this one. Xác định là nhảy vô xin chết nè, cho đồng đội ăn hôi nè. And Đây nè. Phantom, well, I was going to say Phantom and Mazong and Ăn Yakuza. hôi là but đúng there's ra no á, là shit, cái so cây that này one nè, may phải mark. đưa cho The Phoenix, Bulldog. thằng Phoenix đi săn hôi hiêu máu chơi được. And the, Ông nội này cây móc mình cầm cái súng cho to vô, mẹ. The only one with a Cây móc cầm gì cho to vậy, cây móc đứng gần vô là đẹp. gun there. Cây móc không cần bắn súng xa, cây móc đứng gần vô, đứng ngay cổ cái tủ Do là we được. see maybe just a quick play over towards the B Giờ side? đi B nè. Considering this is their bonus round. Mới ra bắn cái chỗ này nè, hơi bị tù nè, thấy không? Nghe tiếng drone này bây giờ không về được này. Giờ làm sao về đây? We'll hear that one close. How? Pop a wall up as well, so they're going to be left to the sort of lonesome Em in thấy this không? position, Cùng and web, position is chắc now chắc. revealed as well there, and so Thấy much chưa? trouble. Water ground just to grab on top of them. Khó cho Mai Now Dương some rồi. work to be done. Bây giờ bắn Spike retake should không có go flash, không có down. gì hết. Mazong up to Bob. Có team này Waiting Mai for Dương the dạt ra là ball chết. fall. Hai. Can't find the initial shots, but gets it Bắn there. từ thôi, Gelatinous đục with the đi, other as phải đục well. thùng. Cái thùng này nha, cái thùng này về, bây giờ về không có chuyện gì làm, đụng có đứng rảnh đục liền. Đục 3 viên 5 viên là nó riêng à, cứ phải đục. Malzong's already made their way in. Con cặp gì đây, ông kia ném cái quả box mua ly ở đâu đấy? Tap on the spike, looking to grab some Rồi here. ơi, Yo's má, got chết one, but bồ he's luôn. Mazong Bảo trying Dương, to hai. get from Yellow, gets one. Một đối một, đẩy luôn. What's left in the 1v1? Gelatinous spots the head first, can't quite find the spray. Classic comes out, and it will be Đúng finished má. off. Ông này chưa ăn It's cơm not hả? particularly clean from Fun Crew, but it is a Hello, kill má, all bắn the sợ người ta same. đau hay sao vậy? All the same to finish it off there. First on the ball. Trời ơi, đủ má, bắn sợ người ta đau. Trời ơi. Trời ơi, ông bắn ông sợ người ta đau, đĩ mẹ nó ông khiều. In fact, it's really going to hurt them. They're going to have no real rifles around that one. So, you know, you win a round, but at Lỗ. what cost? Four Thì tag con này sheriffs. lỗ đấy. Gelatinous has the Vandal, and now Indian Vấn đề Great. là em thấy không, cái team này không có biết bắn B. Em nhìn cái cách setup B như này là họ không biết bắn B. Tại vì nếu mà bắn B mà Viper đứng đó làm sao mà chạy? Hả? Nếu mà muốn đứng đó phải có thêm một trái khóc che lại để chạy về. Em hiểu không? Bây giờ trái khóc không dám để đó thì thua. Còn không đứng cương B phải có quanh quay. 2025 rồi bắn giờ này nữa mà còn không biết cái này nữa là cái bắp này là phải bỏ luôn. Khó luôn á Đại ơi, em quên anh rồi chứ anh cũng quên em. Rồi bây giờ tường B nè. Bây giờ hai người này đứng đây là Philip vô nó ủi nè, đủ má vô kiếm tiền nè. Rồi, thiếu nợ trả tiền. Rồi gãy, hai kia không thấy được. Ê đừng. Rồi xong, lỗ rồi đó, bắt đầu thấy lỗ rồi đó. He cleaned up by Water, a fantastic round from them, and well, just like that, the round's done. Water with a 3K, and it's beautifully done there for the side of Indian Greed. And Fun Crew, well, that buy-in did not work. Well, considering they won the previous round, they were going to go for just the sheriffs with the late change to the Bulldogs, and you know, Đó, the thấy weaponry không? they Bây giờ have phải đổi người. Phải đổi một người về B bắn cương cái B này đi. And now, Bây giờ bắn hai B bắn kiểu này sao thủ? Không thể thủ được đâu, không cương được. Còn không thì buộc phải đẩy cái A, phải làm một cái bài đẩy A. Mà cái bài đẩy A này bây giờ map này á mà cầm con Sage này nó nhà quê lắm. Nó nói thật. Thật ra đội hình này á Mai Dương khó mà làm được gì luôn á, ít ra phải có một cái con nó phụ thì Mai Dương nó mới làm được. Đội hình này đúng ra biết nếu mà biết nó cầm con Neon với lại Phoenix như này á, mình cầm KO cho nó một con dao là nó gãy. Hey! Đụng má dao tới. What this? Couple of kills there. Làm được. Ron đi. Ron. Ủa, nó đâu? Knives out. They can spot some heads here. They could do some serious damage. And this is not the round they want to be losing from these ones. The Viper wall though and the other pieces. And it should just keep them away from doing anything major at the moment. Chạy quá nhiều rồi mà Ron chi nữa. Looking to see if they can get an angle. They spot that one there but put down low. The knives, it does damage, not quite the kill. And now the ultimate pop out as well. Coming here through from Ray Slide, doing some work. Hasn't quite found the others. Valora though, dropping another one there. And surely they're able to hold them off. Precious, Valora's now got a 3K doing work. Precious hitting some shots with the Spectre, but they're left now with it all to do in a 1v2 there. Racelow will finish it off, and they will get that fourth on the round. Indian Great got a little bit spicy. Bây giờ bài bắp này một là chống khách lên là bắn retake A hoặc là mình chiếm hết hoặc là phải FB gần. Bây giờ phải thủ B gần. Những cái bài này á, những cái con này nó đi vô rất là chậm. Em nhìn nè, tụi nó không có dẹp, không có ray là sẽ không nhảy vô được sai nhanh. Cái con Neon này chỉ có đu dây thôi. Cái bài này nếu mà đứng á, anh mà là Sage á, anh mua con mẹ quá tường xong anh cầm cái Z anh thùng chết con đĩ mẹ luôn. Thôi em Đại ơi, đừng có cà khịa nữa, tôi nghèo. Nè em đây nè.
giờ thả quá nó đéo có sợ, nó đéo có sợ, thấy không? Bảo này đủ mới đặt cái tường vô mà dám vượt qua phải cầm lên rất là bắn được chết. Bây giờ em bỏ cái SA thì khó quá. Bắn bot lên là thấy thua rồi đấy. Neon can do so much damage and it comes up in those closer quarters. And he's going to let that one just go through. Now, first peek in there from Merzer up and towards heaven. Not able to find anything there. Now, Malzog starts to walk forward. Hand spotted of Raceline grabs that one. Arby there as well. Can't quite find it. Valora's got a double. And just like that, Gelatinous is really left on the side. Thấy không? Bắt đầu điểm yếu lộ ra thấy chưa? Gặp một cái team mà nó setup bài đẹp như này bắt đầu là điểm yếu lộ ra đó. Đây là nó đang bắn sòng phẳng với mình đấy. Đây là đang bắn sòng phẳng là chưa hề có phát phủng. Chưa hề có lớp cơ nha, tất cả là 5 đứa đi một chỗ đó. Đây là 5 đứa đi một chỗ, nó đang bắn cơm 2 đuôi đẩy tới chết đó. Nha, bây giờ em nhìn này, Phoenix bây giờ sắp tới là sắp có ulti rồi này. Khi mà nó có ulti nó sẽ ủi về B, nó có ulti nó sẽ ủi về B thôi. Malzong, he's up to 5 and he leads the way. Merzer yet to register a kill so far. So we've gone, it's just the halfway point here. Gelatinous is going for the capture orb and he will just be able to get out there. Others starting to make their way in. And they've actually got a bit of a step towards the side here, so they've got to be careful. Em đã tường như này là chắc chắn nó sẽ đi qua cái tường này. Tại tội gì mà không đầu tư cho mình một cái giấc. Rồi chớ luôn. Hay. Chớ mà lại hay. And there's an opportunity as well. Oh, Yakuza. They almost lined up. There was damage done. The Sheriff can't quite find the heads and the damage. And now it's all left in a 1v3. Má, mấy ông này chưa ăn cơm rồi. Chết rồi, độ má, chưa ăn cơm rồi. Ôi trời ơi! They're going to be using that one here. Seeing what they have in play. Hey! Ooh, lovely shot onto Arby. Manages to get that one through the wall. Starting to group up now. Two Indian Greed players left. Hey, look! Freshest though! Another good shot. And they could use a lockdown if they want to here. The problem becomes đừng ngại nữa, nó chạy rồi. Trời ơi, làm sao nó dám đứng đây được? That gun as well. Freshest pushing forward. Vậy? And that's what might get him done in the end. Nhanh lên hết giờ rồi. He needs to get this at least towards halfway. He's hearing the one come above, and Valora finishes it off. Not a bad attempt at a retake there from Freshest. It doesn't come to fruition. Hơi ngợp. But they at least force the bây giờ một là em rồi em Dương lên nhắm chuẩn xác luôn. Ở tình huống này khi chúng ta không thể thủ thì giết trước một. Bây giờ cái thằng cầm đầu á mình nó lái xe đua vô trong cái xe A này mà nó chết một cái là mấy thằng kia bắt đầu quay xe. Và quan trọng là Mai Dương sẽ bắn nhắm ở đâu đây? Bây giờ là bắn nhắm ở đâu đây? Người trẻ bắn ở đâu đây? Người già sẽ bắn ở chỗ nào? Người già sẽ bắn A, người trẻ phải đâu biết bắn đó. Ồ, bắn A thế này khó rồi. Em bây giờ đứng đây bắn A sao mà trúng được? Khó lắm. Độ má đứng góc này 1 tỷ góc, 1 tỷ góc. Đúng ra là Mai Dương mới cầm cái nhắm rồi. Merzer coming forward, gets one, gets a second, and Merzer, I was saying before, hadn't got too many kills in the first few bits of this one. But he's come alive, and he's given them an opportunity. Order hả? Về đây em ơi, order 5 sao bắn nha em. He's got Yakuza, Trey will be there for Gelatinous. Order 5 sao bắn nha em. Arby playing around this one, and goes forward. Má này nó cũng bay nữa. Ủa thiệt chứ, con chó này nó cũng đang bay nữa. Becomes a massive problem. They don't have the Killjoy ultimate. Bóng này hơi dở. Whether or not they can find them with it, Arby's going to be trapped there. The detain actually didn't come through as off the other side. Freshest. Đúng rồi. Góc nhiều lắm. Thứ nhất là có con Neon nó tên xong á nó chạy. Nó có tường nó che. Phoenix cũng có tường che. 2 tường nó che bắn nhắm mắt này bắn nhắm A, mắt này không bắn nổi đâu. Chưa kể là còn cái tường của con cái tường của con Viper bên mình đẩy lên nữa. Thì cái thằng bắn nhắm dẹt bên này á là đầu tiên là một là em đẩy ra em giết người. Còn không thì thôi. Chứ mà em bắn nhắm A đứng đó là 100% em chết. A little bit cold starting this one off. Two ultimates used that round. Anh nói em biết nha, bây giờ thiệt luôn á, em đưa thằng can vô cái góc của Mai Dương nó cầm cái nhắm nó bắn đụng má nó cũng phải nói tiếng Việt thôi, đụng má khó quá anh ơi luôn á. Không thể bắn được. Khó lắm. Nói thật, em đưa can vô nó cũng phải nói tiếng Việt luôn, khó quá anh ơi, cho em đi bắn chỗ khác. Bắn thế lồn gì được. Cái lồn má nó vừa có flash, vừa có cung, vừa có roll, vừa có tùm lum rồi tường rồi tên. Thôi nghĩ mẹ đi bắn cái gì không thể nào bắn được, anh nói em luôn. Can xin nói tiếng Việt, anh cho em về B. Đúng em ơi, map 3, BO3, BO3. Bây giờ 7-1 rồi, một pha ta tích. Thật ra là cái tầm này á, tầm này ta tích là không còn nữa rồi, tầm này ta tích là sẽ nói những cái câu yêu thương, anh em mình cố 9-3 cũng được. Hoặc là 8-4 thì bó kia mình kéo.
Không thì mình bỏ map này, tầm này không có tao tích gì mà vô được cái lỗ tai này nữa rồi, hết rồi. Nó nhanh quá rồi này, nó ủi lẹ quá rồi. Tầm này là chỉ có vui vẻ thôi. Because they're just the ones so far. Which is really not their fault. Anh hồi nãy anh tắt tiếng là anh không biết á, nhưng mà anh nghĩ là map này là map của người ta bích. Tại vì anh không nghĩ là team này là, nếu mà team phân crew á mà bích map này mà lại chọn Sage thì nó hơi tù. Anh nghĩ là map này là map bên kia bích đó. Tại vì nó bích nó có bài, nó chạy cái đó là anh hiểu. Mình nghĩ là nó sẽ có bài. Chứ team Ma Dương sẽ không bắn map này nếu mà không tập. Map này không tập khó chơi lắm. Rồi, do dead. Rồi, tôi không có giỡn. Rồi, Ma Dương đéo giỡn luôn. Chết mẹ. Rồi, xong. Đồ má. Ma Dương tính giỡn, nó kêu đéo cho giỡn luôn. Rồi, má. Khó tánh quá. Surely not too much will be happening after this round here. We've seen some decent share of shots. Freshest will need to find a bunch of them here. Just the one that have gãy, chắc chắn là gãy thành bùi, em hiểu không? Bây giờ em bắn Sage map này, em bắn A, em đứng ở đây mà em không có một cái layup nào để bắn Tesla vô đây thì làm sao mà chơi? Icebox wise and nói thật, anh nói thật, bây giờ Sage đứng ở đây nè, ít nhất cũng phải có một cái layup bắn một Tesla vô giữa cái side này để cho nó ủi qua, nó đạp băng, nó đi chậm lại, chứ bây giờ nó ủi như là đợt mẹ dịch cô hồn như thế này. Không thể đỡ được, anh nói thật khó lắm. Mà bên đây nha, không có chịu lên súng rớt. Anh không hiểu tại sao không lên rớt. Tụi này không có thằng nào bay, không có thằng nào mà nó bay qua đầu mình được, không chịu cầm rớt. Vô địch luôn á, cầm cái rớt vô địch luôn. I'm not entirely sure, but I guess for early fixtures. Này, nó lại ủ tiếp này. Would make sense at least. And Mazong, well, rồi, khó không? Too much so far. Rồi, vô đâu? Rồi, anh nhìn Ma Dương nè. Rồi, nó ủi hết luôn. Does a 3k clears out the site. The ultimate on the neon is fantastic, and just like that, it's left again to our -7-4, looking for a 50. Will grab it. John Cook with the ace in the neon. He completely cooks the Fun Crew roster there. Zong got an opening pick with the operator. Rồi. None of them were able to stand up. And 9-1, Indian Green. Anh nói thật nha, anh em đừng coi thường khẩu rớt. Nói thiệt, anh em đừng coi thường khẩu rớt mạnh lắm. Anh nói cho tụi em nghe nha, mình rút kinh nghiệm thôi. Mình rút kinh nghiệm thôi, tại vì mấy anh em bên này là chắc bắn vui thôi. Tại vì bây giờ không khe nữa, bắn vui vẻ đó, không có gì phải khó khăn nhau cả. Nhưng mà nếu mà bắn map này á, mà cảm thấy tụi kia ủi như này đụng quá, tao lên khẩu rớt. Anh nói thiệt, anh tục một thằng chết là mấy thằng kia đụng mới đi về. Nó cầm rớt là đi về liền luôn á. Rồi bây giờ tốn một quả tường và một cái slow, và ra mất cái B, mất luôn quả ulti Sova với được một, pha này hay nè. Nhưng mà bây giờ mất cái B là cái chắc, mất B là cái chắc. Rồi bây giờ coi Ma Dương làm gì đây? Đợi được Ma Dương về không? Rồi bây giờ đục tường. Rồi tự lý video. Rồi đủ đỉ mẹ Ma Dương cút. Rồi em nam độ má lướt qua đời nhau luôn. Khó rồi, áp lực rồi, cái tầm này là áp lực rồi. Bình thường là sẽ phóng trúng nhưng mà hôm nay hơi áp lực, khó quá. Nó bật quả ulti bò vô, đừng ra nhìn, tầm này ra nhìn là dở. Rồi Thăng Minh từ từ thôi, trời ơi không rút em. Next opportunity they've had in a while to try and get an early round here. You can see Water trying to go forward to get some kills there. Yongjuk will get one. Đợi, Ma Dương tới. Rồi, chắc chắn là đón được cái một thằng ở dưới chân. Nhưng mà Ma Dương thằng thì không biết thôi. Rồi, nó nhảy. Hay luôn. Sao lưng. Yes sir. Molly con cặc. Gỡ luôn. Mở luôn. It'll land, but it'll land late, and finally they're able to get themselves on the board here for a second round. Chắc chắn là không kịp. Những lúc thế này á là nên giữ lại tiền khỏi Molly cho mà. 9-2. Thì đúng mà, mấy pha này đó người ta xử lý như này là đúng rồi còn gì. Em thấy không, Sage nè, em nhìn nè. Em nhìn nha, mình không có nói, anh không có nói team này bắn dở, nhưng mà thật sự Yakuza á, khi mà bứt cái con này á, năm nay cầm cái con này á không có làm được cái gì hết, khó lắm. Không phải là bắn dở nhưng mà cầm con này đụng má nó gãy tay luôn, nó gần như là gãy tay luôn, khó, thật là khó. Cho nên là phải bỏ. Bây giờ bắn khó lắm chứ không phải là bắn kém, mà là đéo có được chơi game. Haven't really seen much in runs in towards mid, and Mercer's going to be called upon to try and find hay đúng luôn. Ôi đừng. Rồi đúng luôn, đủ má chơi luôn. Hay. Gets it, but he's thrown across from that one. Was it worth it? Maybe. Nghe rồi. Ma Dương rồi, xong. Rồi cuối ngu.
Cuối ngu 93. Lợi nguyên 93. Dạt ra ngồi xuống. Rồi đứng lại luôn. Rồi. Vẫn làm được nha. Vẫn làm được, 93 vẫn comeback được. Mà quan trọng là bên đây là phải phối hợp như thế nào đó. Bên này á, mà Mai Dương là phải gọi là trẻ đi thêm mấy tuổi nữa. Nói thêm vài thứ tiếng nữa, kiểu như là tiếng Trung, tiếng Hàn nữa thì bắn mega mới ghê đó. Nếu mà nói tiếng Việt không là anh thấy chưa đủ đó. Tao mày nói tiếng Việt tiếng Anh là chưa đủ á, phải hợp thể thêm nhiều đứa nữa bắn đó chứ, cái này bắn thấy bùi được. Mẹ nó sẽ game 1-10 Indian Grade. Well, haven't actually really nói thẳng luôn tiếng Thái rồi nó kinh. Đó 1-10 thì khó. And they've looked good this good to start. Anh cũng muốn lạc quay nhưng mà độ má khó điên. But can they do on the defensive what they just did on the attack? Pistol round. Could decide how this one swings around early because 11-3 or it's a 5-9. Lại giờ tao tích chữ nè. Tao tích cho một team không có tập này thấy không? Đây, đó. Mày kê đây, tao kê đây, ba đứa mình kê à. Rồi đó, đây tao tích cho một team không tập này thấy chưa? First in this pistol in the second half. Mất cái này là em sẽ mất rất là nhiều thời gian ở giai đoạn đầu map. Tại vì sao đéo có thông tin, em không hề có một tí thông tin gì luôn, thấy chưa? Đứng như này thì làm sao biết ở B có ai? Nè, đứng này biết làm sao B có ai? Xe có xe ở mid rồi nhưng mà đâu có đẩy mid đâu, mà làm gì phải đứng đây chi cho lâu vậy? Đúng chưa? Bây giờ 1 phút nè, chạy con mẹ qua B nhá mấy cái, pháo ít đồ của nó chẳng hạn vậy, ít nhất phải bắn được cái cung ở đây cho nó lùi mấy tay B nó đứng. Thì bắt đầu mình vô A thì may ra. Thằng này mà nghe một cái cung ở B là nó kêu đụng má bị có cho tôi thêm một người. Nhưng mà vì không làm gì hết cho nên đây chắc chắn là phải 4A. Bây giờ khó luôn á, Mai Dương bây giờ khó luôn á. Bây giờ vô là đụng má trúng cái ổ. Tỉnh dậy, tỉnh dậy. Ấy hay. Được nha. Kaguya đồ má mở màn luôn. Hay. Làm được, làm được, làm được. Bắn chay đó em, nãy là bắn bò vô bắn chay đó chứ đâu có tác dụng gì đâu. Nãy giờ đâu có anh em đâu có chết bài đâu. Bò vô bắn chay đó. Đúng ra nha, đúng ra là trước khi vô á, mấy vụ mình set up á, năm ngoái á, giờ set up là Sova này, là con Sova này không bắn cung các kiểu rồi Ron đúng chưa? Là Sage là phải có chết slow ngay chỗ Heaven này, ít nhất là phải slow được ở đây để sao để tụi nó không có dạt ra được. Em mà không slow như thế này á, là thằng Phoenix này nó canh me, nó phát một cái nó dạt ra là độ má. Thấy chúa luôn, chắc chắn là thấy chúa luôn, không thở được. Spawn for a few rifles. This one here for the side of Fun Crew. Thấy rồi, thấy kêu rồi ở đây rồi, né đi. Go for just a hit towards the A side early here and all water. Này, từ từ thôi, từ từ thôi, từ từ thôi, nhẹ nhàng thôi, tình cảm thôi. Tại sao đông vậy? Mình phải hiểu là tại sao nó tới đây đông quá vậy. Trời ơi, quá tường đủ mẹ. Tường kỳ vậy. And the numbers definitely fall out in favor of the side of Fun Crew. Valora's managed to find Sheriff shot there. And now a 1v3 with this one position. Try and get some more guns out of the side of Fun Crew's hands, but Yakuza will grab that one there. And 5-9. Tính ra là nếu anh hồi đó anh hay nói mọi người á, nếu mà không thể tường được những thế khó, hãy tường một cách đơn giản. Tường ngang là được. Tường ngang là được. Nó không thấy mày, mày không thấy tao. Rõ ràng luôn, vui vẻ. Đừng có tường cái kiểu mà độ má nửa kính nửa hở như thế này, độ mà dễ chết lắm. Dễ chết lắm. And Mozong with 10 apiece. And Arby's also got 10 as well with Water and Ray Slide. Not too far behind there, so đúng rồi, đơn giản là được. For the side of Indian Greed, a lot of half armors around those rifles. Cung mid nè, lại bài A nữa nè. Bây giờ em biết cái team vấn đề của team bao nhiêu là gì biết không? Ông Viper này bắn đó, không có dám đẩy, không có dám đi mất B. Sova đang bắn vô tay nè, Sova đang bắn rất là vào tay nè, ổn nè. Bây giờ một tí phát nhẹ thì sao? Phát nhẹ một cái cho Viper bò B thì sao? 1 phút 20 giây, quá trời tham luôn. Viper bò B giùm em cái ở đây, đụng. And so much pressure now being put onto Arby. They're thinking of going forward, but they don't put themselves up. Quậy chút xíu bên B thì sao? Đúng quá 5-3 mà. Ron này là biết vô rồi. Arby is about to have every single person Ron này là biết vô rồi. Position now known. They are in so much trouble. No chance to get away. Valora in the side. Malzong finishes them off. And Ray Slide left with it all to do.
And Fun Crew have stamped down their authority to start this second half. Không sao nha, 96 làm được. Anh nghĩ là bên này map này á, nếu mà Sova với lại em Ma Dương á mà bắn vào tay á, phối hợp chiếm được cái A này cũng được. Nếu mà tụi A này nó rén, tụi A này nó bắn rén á, nó không có dám ra nhìn á, thì mình chiếm được cái A thì sẽ có nhiều chỗ di chuyển. Giống như là Viper nãy giờ từ rất là lâu rồi chưa bao giờ bò mid đúng không? Chưa bao giờ bò mid thì lúc này mình có thể thử ném cái smoke mid bò mid vô luôn. Chịu có quậy ở trong chợ chút xíu, hoặc là mình đi B mình dò thử một round đi B coi nó setup B như nào. Phá setup xong mình đi về, mình để một người bò B, anh em đứng A, một người kê mid, 3A mà vô được đúng không? Vô không được đi về lại B. Có người ở mid kê sẵn rồi, chạy một phát về B luôn. Map bích này anh nghĩ là bên team Indian này bích đó em ơi. Chứ bên Ba Dương nếu mà bích map này mà lại chọn Sage thì hơi kỳ. Anh nghĩ là bên đó người ta bích, còn map sao sẽ là map của mình. Tại vì cái team ít tập á, ít ai bắn map này lắm. Team map này nó đòi hỏi nhiều thứ lắm. Layup là nhiều, đặc biệt là layup. Mà không, anh nghĩ là team của Ba Dương là nếu mà nhiều người không chơi game này nhiều á, có 4 anh em mà không chơi game nhiều, có mỗi Ba Dương chơi nhiều thì cái vấn đề layup này cũng là hơi căng đó. Còn phải ngồi bắn layup nhiều lắm á. BO3 em ơi. Fun Crew feeling a little bit more confident now. Còn bây giờ là mình set up bên B nè. Giờ ra thử coi bên B nó bắn cái gì nè. Rồi bây giờ nó bắn A đuối nè, bây giờ nó bắn 2B set up bên B nè. Rồi. Đó. Hãy đổi layup rồi nè, thấy chưa? Hãy đổi layup rồi nào, giờ mình quậy tí nè. Hay nè, về luôn nè. Về luôn nè, về luôn nè, về luôn nè, đừng God, hay mà vô. Cương quá. Ui hay. Má bắn láo. Anh em đừng thử nha, này giờ là bắn láo đó, đừng thử. Vào rồi em, vào đúp tay rồi em ơi. Tường đâu? Tường ơi. Xin cái tường. Kajini's angles up towards yellow. Sees Ray Slide will be put down. But the spike meanwhile is over towards A. It hasn't been fully committed yet. The rotations that have come over. And Valora spotted it now, so không sao cả, em còn rất nhiều thời gian. Not able to stop it. Rất nhiều thời gian. Nếu mà Viper ở A thì pha đó mà Dương không có nên vô. Nếu muốn vô đúng không? Em ném cái mốc em che lại em vô. Còn mình em quậy thôi cho đồng đội về. Pha đó chết ở B cũng được, nhưng mà đừng có chết cái kiểu đó, hiểu không? Chết quá dễ dàng như vậy. Tốt nhất là thả smoke xuống, em vô cố gắng giết người, đồng đội chạy về. Biết đâu á, mình cái góc của mình nó có thể cho em vô một góc em giết được thêm người càng tốt. Còn dạt ra cái kiểu đó chết quá dễ dàng. Trời ơi, hai ông này cây móc chết tôi rồi. Hai ông này cây móc chết tôi rồi. Hay quá, đổi lại được người rồi. Hay luôn. And up to 7 now. Fun Crew 97. Nãy giờ là đang bắn bằng tay đấy. Nè, bắn bằng tay á. 4 in a row to start the second half now. Fun. Well, Indian Grade's full buy does come back in, but again, you see that half armor. Thì sợ nó qua rồi. Không hiểu sao phải đó thông tin kỳ hơi kỳ. Nếu mà kê Heaven thì em phải đứng thẳng ở vô trong kê luôn. Nhưng mà Cypher ở giờ Killjoy bên mình bắn tốt phải đó giết 2 thì ok. That's why. That puts us stuck out in the open side here, but the B side. Bên kia thủ là cũng bắn kiểu contact đó em. Nghĩa là ở đâu có người thì sẽ stun flash ra bắn á, nhưng mà bên này bắn xa. Theo em đây Ba Dương hồi nãy bắn láo vào đó thì giết 2 thì ok, với lại súng bên nó yếu. Từ từ. Ba Dương bất định là vì chúng ta không có bài cho nên là sẽ bò. Ba Dương đây là cũng một dạng là cũng một dạng là bắt bài á. Bắt tâm lý tụi nó là không dám ra cương cho nên là mình sẽ bò từ từ vô tiết kiệm đồ. Khi mà vừa tới goal gần sai là bắt đầu mình xả đồ ra mình vô luôn. Đó. Tránh á, mình tránh cái kiểu là mình dồn dập vô trong sai á, khi mà lúc đó tình huống nó loạn. Khi nó loạn như vậy á là mình sẽ bị người ta ném flash. Team không có cover nhau kịp để đứng lỗi. So hoping that he can just grab a couple of kills here. Does have knives available, he wants to use them. I doubt they're really going to come out. Still is 3 over towards A. 50 seconds left on the clock. 50 giây đáng này lâu quá. Maybe they start going back towards B. Maybe this is the không dám đẩy đâu em, nó không dám đẩy đâu. Tại vì em biết sao mà, tại vì bây giờ đang thua 97 là đâu dám đẩy. Sao đẩy được? Nó nếu mà nó bài đẩy của nó chỉ có đẩy A thôi, nó chỉ có đẩy A chung với con Phoenix contact ở trên thôi. Biết rồi, biết đứng bích sai rồi. Đợi từ vô thôi. Có cung đẹp này, quét trúng cái này nữa. Tính ra là thằng Phoenix này dở, cái này đừng để bị cung quét.
Not completely put out of its Hay, best. Phoenix đứng này đẹp Needs to này. be planted. Mercy Hay, thought that might Phoenix be bắn qua này hay nè. and it was. Hay quá Phoenix ơi, ném hết vậy là hay rồi đó, cứ tiếp tục vậy nha em. Em cứ ném như này là win. Lỗi skill hết rồi. Indian Greed, they strike back. Anh em bắn lỗi tay hết rồi. Má, đéo hiểu. Cái lồ má nó bắn lỗi tay hết trơn luôn mà. Unfortunately for the side, bắn lỗi tay hết trơn luôn. Khó hiểu thiệt. It was played decently well. They took their time the first one to beat. Bên Crew á, Bình là team của Ba Dương em. Chịu em ơi, Phoenix nó bắn lỗi mà bên mình bắn lỗi nhiều hơn. Bù lên cái nhắm mà. Didn't really move from their position, but they had it in the 5v2. The A-side rotations didn't come in till fairly late, but they just couldn't quite clear everything out on side. Bò tí đi, mấy ông này sợ quá không dám bò. Tính ra trình ra đi ăn như thế này mà không dám bò. Anh sợ, anh thấy anh không hiểu luôn á. Mấy lúc này là phải tập bò nè. Tập bò cái chợ đi. Đó, quậy đi. Still, they've got plenty of credits to work with, plenty of money to do some stuff here. Damage in this round. Indian Greed, 3 rounds away from locking in a first one here. Run chúng, chích chúng, đục luôn. Zong just going to put off that side. Yo Jung Hook position known. And they will be anh quên rồi Bình ơi, em mới lên YouTube á. Trời ơi, không có bản quyền đại ơi, nói mấy lần rồi. Got that Malzong operator out towards the back. He spotted the leg. Connects race slide though, staying alive. And he does actually jumping back in, so they will be able to get it to a 4v3. They are committing to this one though. Over on the other side, meanwhile, Freshest on that looks for the shot. Race slide though, staying alive, doing the work that needs to be done. And win được nha, win được. And the others. Hay. Gelatinous finds the first, spots one. Bum, hay luôn. Another one, Gelatinous 3. Oh my God. Má thôi sao? And now Killjoy versus Killjoy, 30 seconds. Valora does have ultimate as well. Both might be able to use it. Freshest, the plan, tries to go back out for the fight, but Valora's already in. Okay. Thought they might use yours. There one. The lockdown to scare them off, push them off the angle, but they went aggressive, fought off it instead, and the defuse will go through an Indian Greed 2 rounds in a row. Ông này non quá. Response. Ông này non quá, đúng rồi. Di chuyển là hợp lý nhưng mà phải đợi cho cái ulti á nó gần xong rồi á hãy đi ra chứ. Vừa mới ulti mà ra sớm quá. Bây giờ sợ nó bò vô thì nó lùi về á, đi lùi về chút xíu cây backside là được. Thôi này trai, không sao, không chắc được, không sao hết. Này trai, bởi vì bố ulti khó nha. They've all got ultimates 4-1 the way of Indian Greed. Chance to lock in 12, an opportunity for 5 match points to start with the Sage hơi bị best đủ of tay 3. em cho nên là không giúp được gì đồng đội nhiều. Xui map này là mình coi như là mình chấp. Coi như map này là mình chấp một người rồi đó. Mình đang chấp một con tướng rồi đó, cho nên là khó. Để khi bạn cần, khi mình cần hỗ trợ thì Sage không hỗ trợ kịp. Win được nhưng mà phải hơi khó, phải cố gắng. Có thể là bỏ map này cũng được để mình lấy tay cũng được, chứ nãy giờ thấy team này bắn chớ quá. Bắn không vào tay rồi, thấy không? Xử lý nhiều tình huống hơi lỗi. Có nhiều tình huống khi mà mình tự tin á mình sẽ bắn khác, nhưng mà khi lâu mình thấy ngày hôm nay mình rén á, cái mình di chuyển lỗi nhiều á. Bò vô rồi. Hay. Thôi em, hai cái tôi xuống. Đừng em ơi, đừng em ơi. Đừng em ơi. Xin điều. Xin đi. Về em ơi. Được, đứng về luôn em ơi. Lúc này là anh sẽ cáp Viper tự chơi. Mọi người tự chơi. Đủ má Viper tự chơi thiệt. Má Viper tự chơi luôn, Viper tự chơi đi em ơi, đem hết đồ có đi. Hay em ơi, đủ má tới đây là xong rồi em ơi, còn một cuối ngu. Chơi luôn, cuối ngu. Đồng đội đi bọt có 24 máu giùm cái đi. Thằng nào bắn nó vậy thì bọt đi. Ủa bắn đồ kìa. Bắn đồ. Depends when the spike goes up, Harvey. Chưa ai chết mà sao biết em? Chưa ai chết mà sao biết? Nó đi quăng nhắm rồi. They're making sure that no one grabs it. Không, đi săn nó. They probably actually could have saved that, to be completely honest. Láo luôn. Yeah, because then we'll finish hay lắm. Still 11-8 Fun Crew striking back there. Vẫn là highlight của Yakuza nha. You can see Water. We'll have to go for the stinger. Làm được. Still 4 other Vandals.
Handles galore as well for Fun Crew. Tôi expect em Ba Dương phải làm một pha mạnh hơn nữa. Pha này bò đã biết làm 2 cái mặt thì sao? Bắt đầu tiên luôn em ơi, bắt đầu tiên luôn. Bò đã biết làm 2 cái mặt thì sao? Trời má tên này sợ đi mid rồi. What have Indian Greed got in this round? Fun Crew trying to make this 9 to 11, bring it back to just 2 rounds between them. Thấy. Nhảy đi, té xuống. Pull off that one. Tụi mới cho tiền luôn, dám lên lại luôn á. Close around that side, the A side. Rồi bỏ tới gần, rón lên. Bỏ tới gần thôi, từ từ, rón lên, kê cho nó. Just done a really just charge in. It's been a lot of back and forths trying. Sova đâu? We need you, Sova. Rotate back the other side could still happen. Đi bộ vô, đủ má bắn cái mặt này nè, từ từ, đứng thôi. Vô, phải đéo nhìn rồi. Mày láo luôn. Về luôn cũng được em ơi, từ từ thôi, đi lấy tí. Hay luôn. Win được. Gọi người dậy. Spike still yet to go down. Malzong flashed out. They just hay luôn. Rồi chơi tiếp. Láo lồn. Hay quá. Gets that kill and Gelatinous finishes it off, and that is the 9 to 11. That is Fun Crew's round. And Indian Greed credits are not there either. Đi B là đẹp. You can imagine John Cook's not really going to keep that one around. Back B nhẹ xong mình về. Tại vì sao? Không sai thì không sửa. Không sai thì không sửa, mình phát B nhẹ là có lẽ là một pha giả bộ rất mid xong gài lại một người đó xong mình về là đẹp. Không ra đâu Bảo ơi, anh không coi team này cũng win mà. Bình thường thôi, bắn đúng trình độ rồi được. Đúng luôn, không sai không sửa, rất A luôn. Ủi. You can imagine a 10th coming across, so they're going to be the closest they have been since the pistol basically. Làm nhanh luôn. Trying to lock in. Nghe tiếng móc rồi nha, phá súng nghe tiếng móc rồi. Nghe tiếng móc rồi. Kêu rồi phải là báo lên nó móc. Kêu rồi báo lên nó móc. Rồi, mà vừa kêu đẩy CT đi mọi người, đẩy CT. Rồi đủ đỉ mẹ nó bắn ghê quá. Does get that kill, that could be the Vandal over. So still some opportunities, still some possibilities. Stinging as well on water, they flash on that side, but they actually chased right that side, and it should be enough to imagine as those kills. Thôi chạy luôn, hết vui rồi. Láo lồn, còn thằng cuối ngu, này ngu lắm. Chắc chắn. Now Abby left in towards a 1v4. And Mirza delivers there. Má nó tìm đẩy CT. Cái team này đồng đội đẩy CT nhưng mà độ má ba ông đứng đây trốn. Đúng là phong cách đại Cute. Đây nè, dẹt đẩy ở đây nhưng mà ba đồng đội đứng đây nè, bẹp. Má nó chán điên luôn á. Đậu má hận. Má hận. Indian Greed's back in. Đậu má em hận á, đúng nghĩa là hận luôn á, đẩy ra tới đó rồi đồng đội đậu má trứng chốt. Probably drop the lead on the day. Well, bao ulti nha, bữa đó bao ulti, khả năng cao khi mà mình động A á. Nó có thể ulti, Viper có thể ulti. Nếu mà mình đi A mình pha đầu mình cung như thế này mình tới gần mà Viper không thấy nó có dấu hiệu ulti là mình có thể đoán được 50% nó đã ở B rồi. Since this game was at 2 to 1 earlier in the first half, and again it is a looking at this A site. Again, pressure is going to be bây giờ phá đồ này mình cứ nhẹ nhàng thôi. Cứ nhẹ nhàng đi tới gần thôi. Viper này tường hơi sớm. Viper này tường hơi sớm nha, lúc này tắt xuống là được tại vì mình chưa có vô. Tường sớm quá. They think about possibly, you know, just the rotations back to B because it's happened a couple of rounds before. Đây nè, đúng rồi nè, bắt đầu đi bò nè. Bò nhẹ thôi. Bò từ từ thôi, đừng tới nữa, đừng tới nữa. Đừng tới nữa. Đúng rồi, ở đây vui rồi. Được rồi. Rồi ở bên A động nhẹ cái cho bên B nghe tiếng cái coi. Được rồi, nhẹ thôi. Đừng tới nữa, đúng rồi. Tới nữa là đủ, mới có chuyện đó. Second guessing thinking. Đúng. Đứng đây là đẹp. And this one might come through and maybe they will just hit towards the B side. Không tới nữa, đợi bồ về, phải đợi bồ về. Mới Dương kêu đợi tôi. Đợi tôi. Đó, đồng đội về rồi, This is a one and done around yellow box. Nhưng mà lúc này phải đợi cung của Sova cung quét lại chết lúc này. Đừng. And they have to clear this angle. Ok, tới đi. Được, sao? Giết người là được. Mà nói ghê đó. So many things to think about here. And look at Bob. Mazong doesn't check it, but Arby actually has done a double. So just staying back a little has done enough to get into a 3v3, give themselves an opportunity. Arby, they're speaking there with John Hook. They get that one. The Killjoy defender rolled out as well. Yakuza around it, hoping to try and get four, but they're already dinked. They're down. It's all left onto Mirza. Playing around the pit, so there's opportunities, but Valora deletes them.
And Indian Greed will get to trời match gì points vậy first, ta? 12 to 10. Anh rất là anh không biết gì hết, anh có một cái bệnh đó. Anh hơi bị tô xích với những trường hợp mà đồng đội cầm Viper ulti lên đó. Nhưng mà khi mà có Viper ulti mà đồng đội mình cứ chạy ra ngoài để chết á, má khó chịu, anh khó chịu vãi lồn. Anh nói thật, đâu đó trên thế giới sẽ có những người Viper như anh, khi mà ulti lên đó chỉ mong đồng đội đứng cùng cho nó ấm cúng thôi, nhưng mà sao cứ chạy ra ngoài hoài vậy? Khó hiểu thiệt luôn á. Tính ra là chạy ra 1-2 người thôi, nhưng mà ở những vị trí đó khi mà đồng đội chết con mẹ rồi em không nên chạy ra. Vãi ulti của Killjoy cũng xấu cơ. 2 rounds in a row needed for OT. Indian Greed 2 map points here on Icebox. Can they do some damage? Anh nói em nghe nè, sẽ có một vài trường hợp đó khi mà mình Viper mình đứng ở trong ulti á, mà nó có cầm ulti của con Killjoy á, mình bị detain nó không sợ. Mình không sợ, tại vì sao? Kể cả khi mình bị detain nó dám vô kiếm mình nó cũng chết thôi. Đồng đội mình sẽ vô phụ mình giết nó. Nhưng mà nếu mà em mà cứ chạy ra ngoài như thế này á là em chết chắc. Tỷ lệ mà em sống khó lắm. Bắn như này tự xin thua đấy. Hay hay nha. Bây giờ nó hết tường rồi. Rồi ulti nhẹ nhàng, mình từ từ vô thôi. Đợi cung, 5 giây có cung, ulti là đẹp. Ulti xong cung lên. Đó, cung tới từ từ. Còn 3 giây chuẩn bị vô, cung vô là đẹp. Đừng ai lộ ra hết. Rồi bắt đầu cung lên, xin cái cung em ơi. Xin một cái cung nhẹ nhàng hay sao? Đồ quá đéo cần cung luôn cho ra chứ tôi giết người. Rồi đẹp. Mày bắn chớ riêng cho ta. Lát nè. Mù. Ẩu rồi. Ẩu. What has just happened? Alt's got it as well, and Merza trying to get through the ice wall. Might not been even given the opportunity. Jungkook locks it in. 13-10. And Indian Greed get the first map. What a play from the Neon for Indian Greed. Trời ơi, just like that, a 1-0 series lead. Not too shabby at all. Má nó hên là nãy giờ tôi chưa có vô kèo này đó, vô nãy giờ là đồ má. Beautifully done there at nãy giờ là ra ngã tư đứng rồi đó. Leading score on the server 23-15. Quá lucky luôn á, tôi coi vui á. Rounds on 17, 15 for Merza, freshest with 15, 8 to Yakuza. Vô thua trận này không đáng. Sự thật. Đây là bắn dòng bảng em ơi, vẫn là dòng bảng. 13 for Arby and Water 36 with 10. So, not too bad, not too shabby whatsoever. For Indian Greed, they will grab the first. Không, thật sự nha, nếu mà team bên kia mạnh là đúng, nhưng mà team bên kia bắn thủ không hay. Nhưng mà do bên mình thua quá, bên mình kiểu thua 2 round quá hừng. Những cái round đó là những cái round gọi là key round ấy. Chỉ cần mình thắng một cái là mình ăn được cái game này mà cút luôn thì thua rồi. Đang comeback ngon mà. Hello Tài nha em, có gì đâu mà quên em. Đâm game 2 ra, đâm cái đầu em á. They can be beaten. These ones here. Thật ra em hiểu không, cái pha vừa rồi á, cái pha vừa rồi thì nó không liên quan tới tập team của em. Cái pha vừa rồi là xử lý cá nhân. Pha vừa rồi là xử lý cá nhân là vì tình huống nó rất đơn giản, 2 người cover cho đồng đội đặt bom và 3 người và người còn lại là đã giết người ở móc rồi, nghĩa là tình huống 2 đấu 4. Thì cái tình huống đó thật ra không có gì để mà thua hết, cùng lắm là mình đổi người thôi, nhưng mà hai ông đó nhìn không, tình huống nhanh 2 người đó mỗi người nhìn, 2 người đều nhìn cùng một hướng. Rất là lay hoay. Để nó phát ra vậy nó dẹt ra nó dí đồng đội. Sage pha đó cũng ẩu nữa. Thật ra nếu mà là Sage pha đó phải bỏ đặt bom đi, bỏ gỡ là đẹp. Thời gian còn rất nhiều, em đâu cần phải cố gắng đặt chiếc bom gì rồi chết, đúng không? Em bỏ mẹ gỡ ra em giết nó luôn. Giết nó xong đồng đội đổ lại là 1 đấu 3, em vẫn win mà. Sao thua được? Tại vì em cố đặt cái bom nên em mới thua đó. Lotus, and then of course Ascent is where we'll go if it comes down to the final one there. Rồi mình đợi map 2 đây. So, yeah. Không sao nha. Nếu mà mình coi ở một cái hướng khác là sao? Là team map này là map ít của đội bạn thì cũng kết quả này vẫn chấp nhận được. Với một team không tập. Nếu mà map sau á bắn lại thì có khi được vô map 3 đó.
13 cái hay. Nghe được đó, nghe được á. 13 cái hay bút vé qua Úc cho Mai Dương ký tên vào ngực luôn. Xui không có em nào 2k3 hết đồ má. Này anh này không phải thử nghiệm lớp đâu em. Lớp nào mà giờ này ai thử nghiệm lớp này nữa Kama. Này là người ta bích thì kiểu người ta bích map này là map bích của người ta mà mình không có tập thì bắn những con đơn giản thôi. Trong đầu mình suy nghĩ ok bắn mấy con đơn giản thì bắn Sage là đơn giản nhất còn gì. Nhưng mà đó là bắn giải thôi em, đó là bắn răng thôi chứ bắn giải thì nó không đơn giản. Không tập team là chỉ có bích được mấy con đó thôi em, chứ bắn mấy con khác khó lắm. Đang comeback ngon ấy chứ. Map này nếu mà bắn đúng có thể lên OT được á, nhưng mà tại vì bắn chết chót quá. Kiểu tâm lý em khi mà mình thua bị dẫn mà comeback vậy á là 5 người á phải bắn cực kỳ tập trung á, mà chỉ cần có một người mà sao nhãn hay là bắn kiểu chớ cái là dễ kéo theo lắm. Giống như là một người mà hừng á, cái người này chết xong cái kêu ơi đổi người đi, chay kêu cái người kia cũng chạy theo chay kêu á, nhưng mà không có chay kêu mà nằm xuống luôn á, là bắt đầu cái người kia mấy ba người còn lại cái đầu má thôi xong rồi là gãy. Đây rồi, lại về map Lotus, lại là một map nặng static nữa nè. Map này cũng là một map nặng static nữa nè. Map này đòi phối hợp nhiều, đặc biệt là những con như là Omen này, flash phải chuẩn này, ray nhảy phải đẹp này, những cái trái flash của mấy con như Gecko này cũng phải on point này. Cypher là một sự lựa chọn hợp lý này, nhưng mà nếu mà biết setup nha, phải có đồng đội hỗ trợ, chứ mà Cypher mà setup chay là nó dí vô là chạy đó, là cấp đích lên chạy đó. Không phải đâu em, Yakuza không phải bị tâm lý mà là cầm con Sage thì chỉ tới đó thôi em. Cầm con Sage chỉ bắn được tới đó thôi, không làm được gì đâu. Nó ném stun, nó ném flash vô chỗ đầu bắn, có mỗi quả tường nhìn đơn độc. Em ném Cheslo đúng không? Anh xin lỗi em nha, em ném Cheslo á, con Neon nó đát một cái qua Cheslo của em luôn bây giờ á. Cheslo chưa nổ là nó đát tới rồi. Cái map này á, đặc biệt luôn á, cái map này á, cái size A này á, tụi nó ùa vô rất là lẹ. Tại vì cái size A này nó có 2 tầng, nó vừa đu dây, nó vừa đi ở dưới nữa, mà ở dưới có 2 đường cho nên rất là loạn. Nếu mà không có layup hỗ trợ á, là gần như con Sage đứng đó chịu không nổi. Không có molly, không có gì để chặn đường vô á, Sage đứng đó chỉ có chết thôi. Không phải là bắn không được mà là gì đụng á, con đó chỉ tới đó em ơi, bó tay bó chân lắm. Nói thật luôn, cái đó là cái sự hạn chế của con Sage ở cái map Icebox, chứ không phải là do bắn kém. Còn khi nào á mà bắn đúng cái con tướng cũ của mình á, mà bắn như vậy á thì mới gọi là phong độ không tốt. Khó lắm. Những cái món đồ của con Sage này tụi nó không có sợ. Đủ mấy, bây giờ em nghĩ đi, em thả Cheslo dưới chân đụng mẹ đu dây rồi xong. Có phải là đụng má em thả dưới chân nó đu dây lên, nó nhìn vô mặt, nó cười vô mặt em không? Nó vô đứng lên nó làm đụng má, nó lái máy bay trực thăng nó bắn vô mặt em. Khó bỏ mẹ luôn. Bây giờ cái cơm này còn đỡ nha, là nó còn con Neon này là nó ủi một đường nha. Gặp hồi xưa á, dẹt nó đát vô một cái là hả độ má Sage tay bắn băng trên trời không luôn, bắn gì kịp, không bắn kịp đâu. Rồi vô đi mọi người, không sao hết, làm lại. Map sao sẽ là cổ chúng ta. You didn't hear what I just said there, guys. Rồi nha, đúng ổ nè, vô trúng ổ rồi nè. Bây giờ Cypher là sẽ chặt giò mấy thằng này nè, chạy vô đi em. Rồi. Này trai, rồi đẹp, một kết quả đẹp nha, một kết quả đẹp. Xin cái xe em ơi, xin cái xe, ủa chết mẹ đó. Xin cái xe đi. Tai nạn giao thông, xe tới em ơi. Láo lộn. Mấy rồi. Hai. But a solid start for Fun Crew. Response we need out of them. Let's get the pistol underway. Hơi ẩu nha, phải đó mà Dương nếu mà muốn đẩy ra là nên đẩy cái xe trước. Tại vì nếu mà nó có dạt ra bích á là cái xe sẽ ủi vô mặt nó. Mà nó bắn mình á là xe ủi là nó sẽ bị đau. Còn nếu mà nó không bắn xe thì mình bắn nó.
Đó. This is the thing. I mean, we saw some close maps yesterday where it was. Setup hồi nãy đẹp nè. Thấy không? Bây giờ này nỗi sợ của Neon là gì? Cypher. Played massively well off the back of our new hero. Đồ má nó đang lướt nhảy lọt cò đủ mắt chặt cái dây cái té tê liền luôn, giật cái tê liền luôn. Sợ thông minh đó tôi ra, anh nghĩ là có khi là sợ thông minh đó nghe tiếng xe nó đuổi cho nó bắn luôn. An Indian Greed. Solid start for their first pistol, but from what I saw on Icebox, bắt bài đẩy C, nó bắt bài đẩy C này không? Đứng ở ngoài đẩy C đẩy B nè, nhưng mà team Ma Dương kêu hôm nay mệt rồi không đẩy nữa, chúng tôi bắn chậm. Mấy ông này đứng eco rồi làm trò thắng bắt một bắt đầu ra chôn, quá tuyệt vời luôn. Sculpture works around the map, pointing out all the beautiful temples, and mountains in the background. That is actually very nice back towards spawn. Look at that, beautiful stuff. Can you tell this Marin doesn't really matter too much? I've personally not been able to pick it. Câu giờ cái đẩy ăn ngọt thôi em, biết làm gì giờ. Everything going on. And now the boys will finally start. Nó chờ đẩy mà. Không á, nó bắn eco full 5 thằng chờ đẩy mà. Ăn được gì ăn thôi. Ra đi bắt, bây giờ ra bú cái ập cái này, bú cục ập xong rồi về thôi. Rồi, giờ vô ném đồ chơi nè. Này, có cháp rồi, ui đủ má tê. Hay, bình tĩnh thôi, cầm súng lên. Rồi, xích chết luôn, hay luôn. Đồ má già bao nhiêu yêu bằng hết luôn. Pretty nicely there as they flawlessly hold the B side. And now round number 3 we'll get ourselves underway. First buy back in and now first buy for the Marion. Phanh tâm mà, cầm phanh tâm mà. On the side of Indian Greed. It's Vandals, Guardian coming out from Arby. So a little low on some of the credits. No spike plants from either of the first two rounds. Quan trọng là map này nè. Cái map này mà muốn bắn thắng bên thủ á, điều đầu tiên đó là cặp đôi duelist á là phải ăn được cái Iron này. Ít nhất không ăn được cái man này thì phải delay được. Nhưng mà bây giờ nếu mà không delay được là có chuyện đó. Đâu rồi do cháp. Still managed to do the work they needed and race light. Đất Ma Dương rồi, biết rồi, chắc chắn là đúng. Chắc chắn là đúng. Đồ má, Omen chiến giấy thép. Đó, Omen chiến giấy thép. Không chết hả? Can come on out, doesn't work though, and then race slides got himself 3 just like that. How's not going to try and get anything back, get some numbers back and towards their favor. Trời ơi, trứng giấy thép nhưng mà tay nhựa. Rotations will go back towards what looks to be a C hit. First is waiting here. Tí nữa là có highlight rồi. Cái đầu mà tí nữa là có highlight rồi. Trời ơi. Tay mềm quá. Setup đẹp nha. Cypher nãy giờ setup đang rất đẹp nha. Chẳng qua là hơi cô độc thôi. Chưa em ơi, chưa là man even đâu em. Đây vẫn còn là dòng bảng thôi em ơi. Đang là dòng bảng. Trận này là trận thủ tục nha Bảo Duy. Feels like he knows he has to go forward on this one. I may have spotted the rifle and the unbeaten chance here in the 1v3. Malzog locks it at 4K. Má bắn gì mà giống anh Ngọc dữ trời. Em này có khiếu á. Go rồi đi, em này có khiếu á, go rồi, bắn giống anh Ngọc quá. Những người bắn như vậy thường những người bắn như này á là hay go rồi được á. Nên là go rồi á. Super Trooper, thank you for raiding in. I'm assuming your game is already done. Which game did you have on tonight? Nó cũng lỗi em. Kêu rồi cũng lỗi nhưng mà cái thằng lớp cuối á thì lại là không còn lỗi nữa, tại pha cuối á mà vừa nó rít vô mặt lẹ quá. So I'm assuming that one has ended in a quick 2-0. Let's see goes again. Vì vậy Thịnh, anh bắn giải mười mấy 20 năm thì anh nghĩ thôi mà Thịnh, anh phải giải, anh phải đi về cho sân khấu cho tụi em chứ. Rồi nó đánh nè. Tên. Hay, đánh. Đẹp. Hơi chậm nha. Hay đấu 1-2. Dẹp đá hơi chậm nha. Cảm giác dẹp đá hơi chậm đúng không? Hình như là nó chần chừ 1-2 giây thì phải. Cảm giác chậm quá vậy. I don't know. Something happened. There were kills. Malzog got 3. They're up to 11. They're 11-2 after just 4 rounds. Đá chậm luôn. Đá chậm và đá chậm luôn. Không hết mù rồi. Nó hết mù rồi. No idea what happened there in the end.
What I can tell you is that Fun Crew are up 4-0, so they're feeling pretty good about themselves here. Không sao nha, Mai Dương đang vào tay nha, 11-0 rồi. As we get ready for round number 5, John early for this one here. Gelatinous is hearing a lot of movement, a lot of information. Không phách, anh nghĩ là cái pha đó là phách. Nếu cái pha đó đúng ra là phải bay lên sớm hơn tí. Nhưng mà không cãi không sao. Not allowing anyone to peek in off these ones. Yak is up. Từ góc đó là phải có góc chứ em đá lên chay. Hay, chạy luôn. And that might actually pick up two on the detain. If there's enough close to that side, Joggle grabs that one, but Malzong still staying alive, not for too long though. Gelatinous is still alive on the side. How is he still here? Flash again. He's just having to hold in this corner. He's still up. He might grab himself too. Ôi hay quá. Gelatinous holds down the fort for Laura and Arvia by he's got a chance at a 20k. Rồi, thằng kia rồi, hay. Just with the final one. Hay quá. And well, that was pretty nice indeed. Đánh giá là Yakuza này bắn con dẹt không dẻo. Thật là anh nghĩ là chưa bắn dẹt bao giờ nhiều. Tại vì á, nếu mà thằng bắn dẹt nhiều á, là em biết phải xài của nó ít nhất là nó phải bóc quanh quay hoặc là nó phải rút úp ráp lên. Dẹt này đủ mới vừa nghe ulti mà còn đang tính bỏ chạy kìa. Ông này còn đang tính bỏ chạy kìa. Oh my god. Lâu quá không chơi dẹt rồi. Lindy Greek seem like they want to go to the A side. Hai tuần nữa, đúng em, này là bắn thủ tục em ơi. But hey, look, at some point this is going to come through, and Yakuza is the only one at the moment. Will be Mazon coming in, the spray through does get some nice damage. Quá cảm tính luôn em. Qua trái xíu, qua trái xíu. Đau rồi, đủ má bị đau rồi. Thả một cái xe mà ulti xuống thì sao? Thả một cái xe mà ulti xuống thì sao? Điệp con mẹ mình tới đây. Láo lồn, đủ má một đôi luôn. Hay luôn, có xe. Hết cái xe đi em ơi. Rồi. Quá đã luôn. Má, đúng không? Đúng rồi, chỉ có những người bắn á, kiểu như bắn mà kiểu bắn hay giống như vậy giống nhau á, người ta có suy nghĩ giống nhau. Anh chưa, anh bắn qua trái xíu, em nó bắn qua trái xíu trúng ngay đầu liền không? Đó, chưa vô tay hai thằng nộn má, còn 10 máu chơi bời mẹ gì nữa. Nghĩ mẹ chơi bời gì nữa. Bây giờ thằng kia là nó cầm con đít này nó ulti. Bây giờ nó cây cứu nó kêu đủ má mày cầm ulti đánh A đi, tao đéo tin nó đéo canh nào được. Không sao, cho mình tắt xe, lát về đi tắt. No problem. Oh boy. That's not going to end well, is it? Dẹt nghe rồi nè, bây giờ Dẹt đừng có chết. Dẹt bây giờ đừng chết. Dẹt bây giờ đừng chết. Đó, đẹp rồi nè. Rồi. Hay luôn, đủ má, đừng sút đừng. Ôi, làm gì vậy? Ôi, chạy làm luôn đi lỡ rồi. Úp ráp lên. Không quanh quay, thả xuống cái. Thả xuống, phát ra. Bốc. Yakuza will be forced out and finally will be put away. Mazong's trying to jump in. Oh my lord! Flying around, finds it, and we'll get Valora as well to finish it off. Anh nói em á là ông già này đéo có dẻo, em thấy không? Anh nói thiệt, ông già này đéo có dẻo. Anh nói thật luôn á, nhìn đéo có dẻo. Pha đó giết hai như vậy nha, một là người ta đách ra, hai là người ta ướp ráp, người ta đách về trên Heaven là hơn người. Đủ má, phải dễ không? Phải dễ không? Tại sao phải khổ vậy? Nhìn nó trông kỳ lắm. Bắn không có dẻo, không phải là bắn dở mà là không có dẻo. Này là bắn bằng tay thôi, không phải là một người bắn dệt hay, không có dẻo. Dẻo mà em đại không? Em đại giờ cứng ngắc em ơi, em đại giờ chơi Killjoy cứng ngắc luôn á chứ dẻo mẹ gì nữa. Jump around the đúng rồi. Đấy luôn. It just knows the spots. Rồi, thả cái xe đi, trên cái xe đi. Này nè, này chết con nỉ mẹ mà chơi ra áp ráp luôn. Bố mày tới đây. Láo lồn xin luôn, đủ má mày. Cho cái xe, ở ngoài chắc chắn có người em ơi. Rồi. Everyone's dead. It's done. Round God. Goodbye. Yeah. Anh nói tụi em nghe, bây giờ tụi em mà nào muốn go rồ á mà bắn map này đúng không? Rất dễ, bây giờ vô custom đi. Tụi mày dán lên trên cái màn hình á, tụi mày binh nút ở đây nè, tụi mày binh ở đây nè. Bất kỳ lúc nào mà có người vô A mình cứ lấy cái súng ra mày spam ở đó là sẽ có người chết. Không chết thì nó cũng đủ má tàn tật. Binh thẳng ở đây cho anh, không bao giờ là sai luôn. Sai qua đây kiếm anh, không bao giờ sai được. Ok. We're going to see this round, guys. This is jaw-dropping news. Who could have figured it out? Ulti Killjoy như thế này là gần như là 50% là sẽ đi C. 50% là sẽ đi C nha. Bây giờ phải làm sao đó nè, chặn cái đường đi C hoặc là retake C.
for that one way. If they want to Chắc go chắn through à, this, anh I wouldn't think they're nói going điều to làm pick something chó. like that. But Rồi chạy luôn em ơi, rồi Omen Tele đi em ơi. Tele đi, đừng cố đừng. Not the first two close, but now Mozong has to be pushing off this one. And finally, an opening pick, an opportunity maybe to get in towards the seaside. There are 3 players waiting on the other side. Nó lì There's a đi few luôn more mà. there as Malzahn Cái tôi does get cao one quá. up from the top, Phải spraying hại cái on tôi xuống. through. Evens it back up into a 4v4. Now Indian Greed sort of deciding what they want to do with this one here. Không phải, tại vì biết là sao không? Khi mà em á, ra đây em có dấu hiệu em có dấu hiệu chiếm cái C này á, mà tụi nó ra lại á là 80% em phải chạy rồi, tại vì cái flash của Omen á nó không có flash hết được cái chỗ này, mà tụi nó ùa vô á, nó đứng gần nó vẫn thấy mình, cho nên cách đẹp nhất là mình tele vô đây là mình chạy luôn. Nó bảo Bùi á, anh chơi cho team phân, anh cổ vũ team phân crew mà em, anh nghe Bùi ơi. This might be the doorway cross here. Wescan này quá xấu. Spikes out towards B, maybe it's just a late one. I feel like this has to be this point. They're on the side, they're getting all this info. Giữ lại là đẹp. Cầm súng lên em ơi, cầm súng lên đủ mới lại em ơi. 25 giây nó cắt nôi rồi, nó đi bộ vô sai rồi mà. Nó kết nôi rồi, nó đi bộ vô sai, đừng tên nữa, please. Malzong's just start to make their way over. Spike will be planted. Omen smoke Malzong. I mean, he's feeling it. He'll just go straight through this, won't he? He does, but Harvey's ready for it. Grabs that one there. Flashing from above, pushing in there is Water, needs to try and get this kill, and he does get Freshest out of there. Now it's left on the Yakuza and Gelatinous. Here now comes Yakuza 1, not able to find the next one. Gelatinous though with the first, but he's been detained, and nicely done. Oh, Water. Oh, yeah, I thought he might. Bây giờ con flash hay con gì cũng được, nhưng mà ý là không con. Tính ra là flash là đẹp. Thật ra là phải tên từ lúc đầu. Phải tên từ lúc đầu rồi. Tính ra em phải tên từ lúc đầu. Everything could change. That's good confidence. Phải tên sớm hơn chứ không phải là lúc đồng đội dạt ra em mới tên. Em tên sớm trước. Cái thằng nào mà dính tên á, nó sẽ auto dạt qua bên này nó trốn. Những cái thằng mà không dính tên nó đứng ngoài thì em phải có chấp flash bồi ra thì lúc đó mà dương ra mới đẹp. Còn bây giờ mà dạt ra kiểu đó thì thua. Không bắn kịp. Someone said yeah, these rounds go from 0 to 100 real quick. This is very hard to. Bởi vậy mới nãy mới nói là cái pha tên nó xấu lắm. Tên kéo không được, tên thẳng mẹ B là đẹp rồi. Major fights on every site, so apologies if the camera work isn't up to Crash OBS standards, but yêu em nhiều lắm. Có phải chứ em ơi? Đúng rồi. Rồi thấy chưa? Đủ má, anh nói không sai hết chưa? Giận chúng, thấy chưa? Nhớ cái góc này nha. Nhớ góc này. Nhớ cái góc này. Đừng bao giờ quên góc này. Muốn làm role player chuyên nghiệp góc này phải bắn được. Cứ vô bên đây là thấy lòng nào cũng có thằng chết. Con mẹ nó gãy liền luôn á. Nghe tiếng nãy chúng ta ulti em ơi, tắt trồn. Phía trong đờ bóp thì nói trong chi 2 chi. Tôi nghe rồi 2 chi. Tin tôi, mọi người tin tôi. Đủ mất tôi uy tín. Chết con đĩ mẹ mày chưa? Bóc quay lại. And now it's left here in a 1v2. All of a sudden it's just Freshest. And he's so far outside the site. Ông này không có biết chơi dẹp. Địch con mẹ đó, trời ơi. Ông này đấy biết chơi dẹp, trời. Ray slide, possibly give themselves up, but nope. Trời ơi, đúng quá, ông này đấy biết chơi dẹp. But now time becomes the issue. Does have one on the cage there, but it's got John cái lồ má nó, ông này đấy biết chơi dẹp à. Quanh quay đâu, nó quanh quay đâu. Nó quanh quay đâu. Anh nói em là năm 2024 này rồi. Em coi thằng nào bắn dệt mà nó đéo biết có quanh quay những tình huống đó, em trêu nó nghỉ con mẹ đi. Anh nói thật đừng chơi nữa. Nói thật luôn, còn không á, khỏi mua phóc lên nhắm bắn đỡ tốn tiền. Trời ơi đủ má, nó cho quanh quay mà đéo dám phóc kìa. Gelatinous and Ray Slider, that's close on the server on both teams with 8. Mez's got 7, and then it's 5. Không có nha thằng Đại sau khi nghe em chửi một thời gian đủ quá, nó bóc quanh quay hơi bị chững đó. Em chơi con này phải bóc quanh quay. Em tiếc cái gì? Đặc biệt là em biết khi mà bên left kia có ít nhất là 2 con bắn flash, em phải bóc quanh quay, em không bóc em chết chắc. And Jungkook does have ultimate for this one, the breach ultimate as well. Rồi tê. Ball playing towards close here. John coming up forward. Ông này phát chậm quá. At the moment does get the first on the Merzer with the clone gun close there, rushing on in beautifully done. The blinds utility. Malzahn has absolutely no way to counter any of that. Spike down 3v5. Yakuza does have knives. Put away Freshest. Just like that. Nãy giờ là Mai Dương với cái ông Vít này là bắn rất là tốt này, từ nóc Icebox tới giờ. Rồi ùn má Yakuza lên tiếng rồi, úp ráp lên. Trời ơi, con đĩ mẹ chạy đi bộ chết tôi rồi mày ơi. Trời ơi đủ má chạy đi bộ. The Killjoy holds their nerve. Agreed. Find themselves 3.
Trời ơi, đẹp đi bộ không úp ráp, trái bom đặc trưng. Trái bom đặc trưng mà, thả cọp cái đi, trời ơi. Trời ơi, dẹp nó đi bộ nè. Trái bom thì đặc trưng. Hai thằng biết có người ở ngoài. Em móc lại, em táp một cái, em giải quyết thằng trong sai là thằng kia nó phải chạy vô. Trời ơi, có vậy thôi đó. Con này bắn giờ không dẻo em ơi. Nhưng mà chẳng qua hồi nãy chắc bắn con kia đủ, nó đù quá. Bây giờ chuyển qua duelist bắn cho đỡ chớ á. Không được, bắn dẹp như này là chê. Bắn dẹp như này 3 năm trước vẫn còn đéo ăn thua luôn. Chứ huống hồ là bây giờ game này đã 3 năm rồi. Phải luyện lại á. Phải luyện lại á. Anh là đủ má, anh hơi khó tánh luôn á. Chơi mấy con dẹp mà chơi cứ đó anh chửi á. Chơi cứ đó để tránh ra cho bố mày chơi. The hit towards this one here, Merza. They have the opportunity. It's been blocked in now. Thôi, he's going for the fight. Cái gì vậy trời? Can't find the kills. Anh nói em mà em flash. Nó đéo mù mà em không giết được người, em phải bỏ luôn. Only that one. Freshest though spamming through does get one back. Puts it into the 3v3. Đứng yên luôn. Look at Freshest slowly coming down towards the box. Hey, puts down the spot. Luôn, biết được nói đó rồi. Known for Arby. Left at a 1v3. He would need to do something massive. It's not happening. And the 9-3 just as we had on Icebox. Anh nói em á, ví dụ như trường hợp mình bắn những cái pha này á nha. Mình comment mình flash ra mà không giết được người, không sao hết, bỏ. Mình vô thế mình kê lại. Nếu mà bây giờ em cố, nói thật với em bắn cố chả được cái gì cả. Tại vì cái trái phát của em đẹp nó không vô C được là em đã chiến thắng cái round đó rồi. Nó tốn quá nhiều đồ mà nó không vô được C là chứng tỏ em đã thắng cái round đó rồi. Gần như là 60% thắng rồi. Chữ quan trọng là em xử lý thôi. Đâu má Eddie. Bắn lỗi một pha đó đụng nó thua một cái là chết. Chẳng may là Cypher nó bắn tốt. After winning 8 in a row to start the half, they want to try and find this pistol. Get themselves running to 11-3, get themselves running towards map number 3. Không thành vấn đề, em flash đẹp rồi, bắn chớ không sao hết, bỏ chạy thôi. Ra một cái nữa là lỗi rồi, chứ phải nói là lỗi được còn gì. Tên đẹp nè, cái bài C này như này là con Killjoy này rất là khó chống nha, nếu mà hai duelist chạy vô. Hai duelist chạy vô mà setup đầy đủ là Killjoy bỏ xe này luôn. Ok chưa? Ok nha, bài này là nói đúng nha, nếu mà setup đầy đủ đẩy vô C là Killjoy không có chỗ đứng. 3 stack towards that side on B. Off that side of FunCrib decided to take their efforts over towards the A site where Jungkook is waiting. Nghe tiếng chạy rồi. Nghe tiếng chạy ai rồi. Vô setup đi. Mở cửa chi ra. And I do believe this will just be coming. Boom. A 5v5 retake for this one here. Lửa lên. Lửa lên. Đụng quá nhảy. Ôi. Freshest finds himself a double. Running on this side here, race slide got one, but Arby's been put down. And now they're coming in deep for this one here. Gelatinous knocked up, pushed away from that side there. 2v4, surely there's no Master Medic ra, anh có vũ không? Không em ơi, anh có coi đâu. Here, some shoulders popped, some people made aware of, but the timer continues to tick. And all these angles, they're just not even facing them. They're just making sure they stay in these positions, and it'll be freshest to find the final. Nó phải cố mình đi đó băng, em biết tại sao không? Tại vì nó là đang là thằng hút đạn. Kể cả khi nó mù nó không thấy gì nó vẫn phải cố nhảy á, tại vì tụi người ta bắn nó càng lâu á thì team nó càng giết được người. Mà nó đứng yên á nha, nó mà mù nó đứng yên á là thua. Full the side of a fun crew squad. Đúng rồi, thì nó đẩy nhanh mà. Mà đó là kẹp 2 quả mà. Well, at least I think he's officially been announced. I think I saw something on Twitter from FunCrew. I don't know if it was today because it was the sub replacement thing. But it is quite funny to see Antic at the top of everything there. Well, all the FunCrew bên kia bắt đầu chớ rồi, Omen bắt đầu đụng má chơi cho vui rồi. Omen kia hỏi cãi, mắt thao anh ơi, mắt này em đuối quá. Nè, đấu lồn nè, đấu lồn. Rồi xong. Biết nó solo cầm CD, đẩy vô là đẹp. Lấy hộp đi. Just playing. Lấy cục hộp đi. Thoải mái bú cục hộp. Đủ má, nếu mà hay nữa chạy về B, bú cục hộp B luôn. Những cái đao eco cái này mình không có gì phải vội hết. Mình không có gì phải vội, mình đi từ từ. Mình đi bú eco của nó, bú hết mấy cái quả cầu của nó luôn. Bú đồ bây giờ đi ra húp chân trâu bên kia kìa. Đó, chân trâu bên B, chân trâu bên A lấy được bao nhiêu lấy hết. Còn B số rồi hả? Má, anh xin lỗi gì đã gà. Anh xin lỗi lâu quá anh không update, anh xin lỗi. Mấy bẹp. Lâu quá anh không coi, anh xin lỗi. Walled up, no, in the corner, I don't think. He's actually been cleared out. Valora, though, as Malzong jumping on in, gets himself one. Trades across the board, and 3v2. FunCrew still come out on top. Still got a little bit dangerous there, Arby. Should be cleared out there, but Freshest not... Oh, I was going to say, wasn't expecting him close, but the reaction time is fantastic. Jungkook quickly
trying to get over towards the B site. Won't be able to stop the spike plant though. Đồng đội gánh lòi con cặc. Let's have a bulldog, but no utility. All these angles to clear. You'd imagine it's going to be very difficult for anything to get done here. Hey, hello. And that one done. Này thấy không? To 3. Nhìn không? Để làm sao để biết một người không biết chơi dẹt đó, đắt chỗ đó đó. Đắt một cách vô trách nhiệm. Đâu má, đắt một cách vô trách nhiệm. Just 2 rounds away from locking in map 2, moving us to map không, number 3. bây giờ anh nói thiệt với em, bây giờ nếu mà em có vả lắm á, em ném con mẹ cái móc xuống em đát vô, em nhìn trái nhìn phải nhìn ăn trái. Em đi ngang như cua cũng được nữa, nói thật luôn á. Bây giờ lỏ quá rồi. Bây giờ đắt nhanh như con cua, đắt ngang như con cua cũng được nữa. Chủ yếu là nhìn coi có người hay không cho đồng đội chứ. Sao lại đâm vô tường như vậy? Hả? Chơi cái kiểu vô trách nhiệm vậy? Icebox they like to do some aggression a bit early. Might be happening towards B for this one. Let's get forward. Cypher camera though. Before it was taken out, probably spotting both the players there, Water and Rayslide. As the grouping is just waiting over towards. Bây giờ bắt bài nè, bắt bài là mò quá A, tại vì nếu mà mình đi A nhiều quá mà mình đã lúc đầu mình đã gây rất là nhiều tiếng động á, là người ta sẽ nghe, cho nên là mình đi từ từ, phải không? Tiết kiệm đồ, thứ nhất là mình tiết kiệm đồ, thứ hai là tránh những giao tranh mà không đáng có. Very quickly forward on here. Đắt, đắt tới, đúng rồi, nhìn cái gì nhìn qua, nhìn lâu chạy. Ông này ông bị cái gì á tụi bay? Sao nhìn lâu quá vậy? Gelatinous, all he was thinking of going forward actually will be put away from that one on Water. A double there has managed to get things looking a little bit better here for the side of Indian Green. Yakuza's another 3. Oh, 4 for Yakuza. Ông này ông bị cái gì á? Ông trách, ông giết người xong rồi đâu mà cái súng lâu dữ vậy, ông mới dám đắt đi à? And they're looking to try and get this third map done and dusted early on in the second half. 3 in a row here. And well, the buy will come in for what they can use in. Anh không chơi hả? Ê, vẫn chơi. Xin lỗi em luôn, vẫn chơi. Anh xin lỗi em nha, vẫn chơi đó. Bắn như vậy anh vẫn chửi đó, đừng giận. Đúng mới bắn dịch kiểu đó. Bắn dịch kiểu đó, tôi chửi á. I mean, yeah, not on a road could happen. Seen stranger things happen. But just the way this one's going, it feels like there should be Fun Crew locking this one out. John Cook's got him rồi. far here. Now, because it doesn't actually clear it out completely. Gelatinous gets that trade back. Does take a fair bit of damage for it. Cypher ultimate revealing these players coming back in. Arby is very close, and Malzong, well, here he is jumping around. He wants to try and get this rocket fuse off. Hello. Trốn. Đồ má trốn như chó vậy địt mà. Black starts to go on towards the site. Arby hoping they can find a headshot with the limited health. Won't happen. Reslide, I should say, hasn't managed to get at least one back on the Malzong. But they're not ready for Gelatinous out the back, waiting for that one. And now Reslide left in a 1v3. Fun Crew. Thắng rồi em ơi, thắng rồi. Thằng kia nhảy xuống chết đi, đụng mẹ mất thời gian quá. Bắn nó chết được ai đâu mà làm màu bò hoài. Hey. Drop Icebox 10-13. But here on Indian Greed's map pick, they have chết được ai đâu, đi bộ hoài. Did not drop a single round. Làm cái ghê. 3 first half in the second there. Rồi mình đợi mất 3 luôn. Không phải em hiểu không Chick, không phải mình toxic, không phải mình toxic, nhưng mà sau khi em chơi cái game này đã tầm 3 năm rồi á mà em vẫn chơi con vịt kiểu như này á là thật rất là tệ. Anh nói thật, kể cả khi á mà em Yakuza này á mà đã lên tới răng Radiant rồi mà bắn con vịt như vậy là anh chê. Nói thật, bây giờ em đi vô răng Radiant em nhìn đi, có mấy thằng vịt nó bắn đụng á, nó mà bắn men vịt em coi nó dẻo, con đĩ mẹ nó dẻo lắm luôn á. Tính ra là diễn viên siết đó chỉ có thua đó tụi nó chút xíu thôi đó, là để biết ném phát, để biết ném smoke thôi đó, dẻo điên luôn á. Móc quanh quay nè, cầm shotty nè, người ta úp ráp nè, người ta đẩy, người ta làm tùm lum hết. Vừa giết được người xong người ta móc quanh quay, người ta che luôn cả flash cho đồng đội nữa. Mấy con vẹt hay là phải biết làm điều đó. Nãy giờ em để Yakuza không có cầm shotty, mà meta này đáp vô những cái map như thế này, là những cái map bắn cận chiến gần như này mà không có shotty là em thấy em lỏ rồi. Đó hợp là lỏ rồi, nghĩa là chưa chuẩn bị cho những tình huống đó luôn á.
Đúng ra là phải bắn, nếu mà muốn bắn dẹt cũng được thôi. Tay này là bắn được rồi, nhưng mà phải luyện lại. Nhìn nè, quá nhiều lỗi. Bây giờ dash vô không check, dash vô không check góc như Bùi. Bây giờ xử lý tình huống giết 2 úp ráp quá chậm. Bây giờ bật cái dash lên mà còn phải nhìn tầm 5 giây mới dám dash. Chết con mẹ tao rồi. Đứng như này là thúi quắc luôn. Anh bảo góc này đục của map Lotus hả? À, anh không có kéo lại được em ơi, em phải kéo lại xuyên quanh đó. Anh ý là em hiểu cái chuyện khó khăn. Mình không phải là mình bới lông tìm vết, hiểu không? Mình không phải là mình bới lông tìm vết, nhưng mà nếu mà em không chơi quên 4 tháng thì em có thể giống như anh nè, sẽ không biết được là ở B có dư một cục có mất một cục ọp. Mình có thể bắn, mình sẽ bắn chớ hơn người ta, không sao gì, lâu quá mình không chơi. Am có thể rung tay, nhưng mà những cái đó là cơ bản, em phải check góc. Em chơi con gì em đắt em phải check góc, em phải spot quanh quay, mấy cái đó là ai chơi cũng phải biết, chứ không phải là cần phải chỉ. Cái đó không cần phải chỉ đó thôi. Khi mà em mới chơi dẹt đó, em biết chơi dẹt đó, mấy cái đó em biết rồi á. Những cái thằng mà em biết chơi á, đủ quá nó làm nhanh lắm luôn, hiểu không? Nó sẽ làm rất là nhanh. Thậm chí á, những cái thằng mà nó chơi hay á, nó ném sẵn cái shot đó luôn. Nó biết rằng là em sẽ flash ra cái gì, nó ném cái shot quanh quay sẵn ở đó luôn. Đụng mà em bắn ra là em mù. Em bắn ra nếu ai mù hết mà em chết. Cái đó là mình nâng cao thôi. Anh không ý kiến gì thôi. Team thắng là hay rồi, nhưng mà ý là nếu mà mình có thể tiến bộ hơn và bắn tốt hơn thì tại sao lại không làm điều đó? Cái này mấy cái giải này bắn chơi vui vui thôi, nhưng mà mình chơi vui vui, nhưng mà nếu mà mình biết được cái điểm yếu của mình á thì quá tốt, đúng không? Thua không mất gì, độ mà thắng được vui, thua lại còn phát hiện lỗi xong về nhà mình tập. Mốt mình vô đúp tay vừa bắn vừa cười vẫn win. Tội gì không làm em, đúng không? Tội gì không làm. Này giải gì hả? Giải VCT em ơi, dòng bản của bên Úc á. Nhưng mà bắn xong rồi, cái này là bắn thủ tục thôi. Đúng rồi, bắn như này là mình đã bị out tay nhiều. Ví dụ như 4 tháng em không chơi, nhưng mà kiến thức em am hiểu về game vẫn có. Nhưng mà em bắn chớ không sao, mấy ngày sau bắn lại là được. Bắn thủ tục là kiểu anh nghĩ là đã vô trong rồi đó Phan Anh. Trận này thua thì chỉ là mình kiểu như là chia bảng hoặc là xích 1 xích 2 thôi, kiểu hạt giống đội hạt giống 1 hạt giống 2 thôi, chứ không có phải là thua là không được bắn nữa. Tại vì đã vô vòng trong rồi, vòng trong là ngày 24 mới bắt đầu là bắn thật á, 24 mới bắt đầu bắn thật á. Giải này được thưởng gì hả em? Má gì giỡn hoài luôn á. Tính ra giải này bắn chắc là bắn cho vui á. Má anh gì hay giỡn hoài, bỏ kiểu đùa đi kỳ quá. Giỡn hoài luôn á. Bắn Thanh Di này cứ giỡn hoài á. Anh giỡn á Nguyên Hà ơi. Anh em với nhau chơi với nhau mà. Giải này là chắc chắn là thưởng lớn thì không biết, chứ có tiền đó. Chắc chắn là có tiền nha Thanh Di. Và thường á, nếu mà em vô địch cái giải này thì chắc chắn là em sẽ có đại diện cho bên Úc á, đi bắn những cái giải nước ngoài á em. Cho nên là nếu mà team có thể tiến sâu và tiến xa được đó thì mình cứ đi thôi. Có khi team này về tập lại cũng được á, nhưng mà tao thích hơi nghèo nàn nha. Nói thật, anh nghĩ là tao thích hơi nghèo nàn. Đôi khi tao thích á, anh nói từ tao thích thì nó nghe nó ghê vậy thôi, chứ không cần nhất thiết phải là làm cái gì quá khủng khiếp. Giống như là ở cái dây này phải làm này làm kia. Bây giờ cái team này á, tập không có kịp đâu. Anh nói thật, tập không có kịp đâu. Mà khi mà tập rồi á, mà vô giải làm đéo được, áp lực khủng khiếp. Cho nên nó là chỉ cần tập cơ bản thôi, dash nhẹ qua dash vô, giống như cái bài hồi nãy á, mà cái bài C á, mà dẹt dash vô check góc cho con Ray nhảy vô ăn hôi kiểu vậy á. Mà hai người này mà làm mượt với nhau là được, chỉ cần làm mượt là được. Rồi. Didn't really get the same opportunities there.
lại là quả tim mạnh mẽ nè. Đây nè, lại là quả nè, anh nhìn đánh giá nha, đánh giá là con Neon với thằng Phoenix này là tụi nó kết hợp hai con tướng này rất là mạnh, cho nên là phải bắn kỹ. Quả cơm này á là Ma Dương với ông Yakuza này á là phải bắn khéo lắm á, là kiểu là giống như là phải là Jin với lại Forsaken á, một người lùi là một người tiến á, mới đẩy xe phải nhịp nhàng tí á thì tụi nó mới chết được á, chứ mà kiểu tao về mày tới là thấy xong rồi đó. Our final series of the night. And if you are joining us for the first time, guys, everyone, welcome HSPL's stream crew that have come in over here. It was 13-10, the side of Indian Greed on Icebox. Fun Crew responded with 13-3 on Lotus. Nói chung là cái form team này của Ma Dương bắn là đẹp rồi, nhưng mà Duelist bắn nên là ông Yakuza này phải bắn phải bùng nổ hơn nữa. Phải bùng nổ hơn nữa thì mới ổn. Bây giờ bắn như này không ăn thua. Indian Greed on the attack as Water grabs the first one there, trades across the board, and actually, Water's found three. As it gets him back, Nelson's got John Cook, and it's a huge fight in towards mid. The ace side is actually mất A rồi. Số 3 bây giờ phải khôn nè, trốn luôn. Số 3 bây giờ khôn là trốn luôn. Rồi hay, đủ má số 3 bắn hay quá. Má số 3 bây giờ bắn toàn là kỳ phát không. Let's not continue with it because now they're worried about the B side being open. Look around their spots it. Hay, hết hay luôn, đủ má hết hay luôn. Tự nhiên đang bắn gì ra mid chơi chi cho hết hay vậy? Khó vậy? I've still got my music. Rồi đẹp, quá trái. Trái quá trái. Móc lại ta lẹ. Ồ, bắn chết con điển mẹ mà luôn cũng được. Ok nha. Lock in the pistol. Ok nha. It's okay nha. Giết người là không sai nha. There's your score lines, guys. In case you missed the action, all available there. Anh Tích ơi, em Tích giờ đang chơi lót ạt em ơi. So Mercer a nice 3k. Water found 2 as well and towards mid, and I'll be honest, my camera skills for that. Map này nếu mà đúng thì Ma Dương có thể lên nhắm tập bắn nhắm cũng được. Map này bắn nhắm tốt đó thì ma quỷ lắm á. Map này bắn nhắm tốt là được lắm. Got rid of Gelatinous over towards A. Could have been such a different round, but as it stands, 1-0 to Fun Crew. And Malzong, well, that is just aggressive up to this one, and now John Cook's been spotted as well. I don't know if they're going to be an opportunity to get out. They do have trades available with Gelatinous, who's got a double the water, and John Cook put it down. Đứng luôn, trốn luôn. Rồi hay, ăn hồi tốt. The others start to join them in towards mid. Ăn hồi đẹp luôn. Rồi ăn hồi hết đẹp luôn. Đéo hiểu. Sao đứng góc xấu vậy? Đứng góc chỏng đầu bắn vô đầu sao? Trời đất ơi. And now it's just má đồng đội đang hồi đẹp tiếng ra xin chết. Possibility of a splaying pod. The A side is completely open. Kỳ ghê luôn á chứ. Bỏ 300 lấy cái roll chích nó thì sao trời. And I guess they're just thinking the spike is at the top bit there. They don't have the information about it. Now Mercer's kind of ba đấu một với em. Ba đấu một với Hùng Anh sợ nó bò vô tới nơi không có dám ra bắn trước, lại nó bắn chết một là thành 1-2 xong mới đặt bom. Em không đặt bom vô thấy khó, xong một người phải gỡ, một người phải đứng chơi ra nó giết thằng xong thành 1-1. Dạt ra cái tua xong bắt đầu đủ má đủ mẹ nó mất công lắm. Cài đó, cho vô sai 3 đấu 1 thì chắc cũng được. Here of Indian Greed. And look at the buy as well for the side of Fun Crew. It's Bulldogs everywhere the eyes can see. Gelatinous has a marshal. Zong is also going after the bắt bài A này. Cypher đang bắt bài A này. Bây giờ Cypher đang mò cháp và đánh giá là Cypher này mò cháp lâu quá, hết giờ rồi Cypher ơi. Hết giờ rồi anh ơi. Trời ơi, mò cái cháp lâu điên rồi, vô TT. For the ones of fear, as we see the ultimate go on through here, trying to get onto the side water. He will get himself one. Fresh just managed to get John Cook. They've no quá hay, the back of the side. Quá cung quá đẹp, quá cung quá đẹp. Meanwhile, also got cung quá đẹp luôn, một tối điên luôn á. Hay. Gets the final one. Freshest with a 4k hold on the side. Perfect stuff there. The A side belongs cung đẹp nha. Quả đó là cung đẹp và setup của Cypher cái lòng đó là đẹp để đục qua. Tham minh cực đẹp luôn. Và một lần nữa Yakuza lại bắn chớ. Oh my god. Yakuza hơi chết. Trời ơi, nguyên một con đây đang ngồi giữa đường đủ má cưa đủ đạn. Tỉ mẹ nó lấy cái súng cưa. Cưa tới cưa luôn, chết chay luôn mà. Lên như cũ nè, lại bắt bài tiếp nè, có chấp. Bật lòng lên luôn, đẹp. Rồi, đau quá nơi mù. Rồi, coi như xong rồi đó, bắt đầu thấy xong rồi đó. Cắt giò, rồi, ốc chó.
Rồi xong lấy cái súng ra ngồi chơi luôn. Nào để lại cái lòng nào, để lại cái lòng nào, để lại cái lòng nào, tụ mới nhảy nè, bắn nó nhảy nữa đi, quăng cái lòng lại để camera luôn. Rồi. Đủ má ông Soba ham vui. Đó ham vui nè, ham vui nè. Ôi đủ má. Not the cleanest of sprays, but the kill it is. Malzong firing upon the spike, letting them know that the round is indeed. Đủ má. Nhìn nó tanh điên luôn á chứ, đủ má bắn vô này tanh ói luôn á. And apparently man goes off to clear some more. Cái lồn má tính ra là tính bobbing quanh tắp nhưng mà đủ má chơi quá. Cái sàn nó hơi trơn. Cái sàn nó hơi trơn, bobbing qua đủ má hơi trượt. Con đĩ mẹ bắn sợ người ta đau hay sao á. Này hơi quê tí. Tiếng bobbing quanh tắp mà hơi quê. My bad. 4 to nothing. Full buy. We'll be back in for Indian Greed. Can they get themselves bobbing nè, bobbing quanh tắp cho ngầu quá mà đủ má cái sàn trơn quá trượt. Đủ má hơi quê. Spotted there. As the access swing off that. Thấy rồi. Spotted Water and Arby in the chắc chắn là thấy rồi. Hay. Thôi, thôi. E về. Tối đủ má e gì vậy? Get put down there. 3v3. Look at Malzong getting so much. Oh, he doesn't hear. Raceline, who was just... He didn't hear that. He was running in. Ôi đủ má. Selected there. John Cook's information now known as the target hit. Spray through the walls from Mirza. Isn't quite able to find that kill. Raceline gets it back and 3v1 Indian Greed. Great opportunity here to lock in there first, and I'm pretty sure they knew where Gillette. Không phải là cái tôi chào đâu Sohi mà là e đủ mấy e ẩu á, kiểu quýu quá e tới không có dám về á. Người ta e về chứ, pha đó giết hay quá hay e về là đẹp. Pha đó e về đúng không? Đứng ở trong chợ lỡ mà Mai Dương nó có đẩy B nó chết á. Reyna giữ lại B là xong. Đủ máu này ông rẹt ra giữa đường chứ không phải. Qua đó xử lý tệ em ơi. Thôi xem cái này đi. And to just keep these three xấu nha. Khi do sắp có ulti rồi đó. Sắp sao là em sẽ thấy là tụi này sẽ có 2-3 quả ulti rất là mạnh đó. Rao team Mai Dương bây giờ là đừng để trôi nha. Nếu mà trôi á là sẽ phiền lắm á. Cậy vậy Quy, em đừng có học theo thói Đại Quy ơi. Đại nó mang tiếng xấu cho anh. Rồi nghe tiếng chạy là xin luôn. Rồi ra luôn. Rồi đây. Đó. Bạn nó bắn ghê quá. Sorry, reslide, I should say. Xôi. Hai máu. And 4 to 1 now. First time Indian Greed on the board. The first time we might be lúc này bây giờ là Sofa nên là đứng ở chợ, đứng ở gần mid thôi. Tại vì nếu mà nó đất ra là Sofa bắn ulti vô phủ gây men liền, chứ không là mệt lắm. Mai Dương bây giờ bắn nhắm này hơi khó, không có ai hỗ trợ biết như này là hơi căng đấy. Reyna này trông có vẻ lỏ. Reyna này trông có vẻ không phải là con Reyna tay nhanh nữa. Reyna này bắn giết người là một chuyện thôi, nhưng mà em phải e nhanh nữa. Một cái thằng Reyna bắn tốt á, em nó e lẹ lắm. Gonna hear that destroyed there. Into information and here comes Gelatinous firing on through. Hits one, could get a few with this one. Gets rồi damage. Đủ máu, Reyna đã chết luôn. Con mẹ hết hay luôn. Try and get through top mid. The smoke and stuff isn't actually down off that one. Hay, Omen ảo thuật. Rồi xong luôn, đủ má. 4v4. Gelatinous riding around mid side. Look who's already on site. This may be a problem because Gelatinous, he's getting it up. He's aware of what might be happening. Now has to more concentrate on that. 3v3. Recon. This could get some good information there. They know he's not at least close in the smoke. Cực mạnh. Raceline. Killjoy ultimate as well. Soba nãy giờ bắn tốt nha anh em. Thật ra là Soba nãy giờ bắn rất tốt nha. 3 map rồi đó. 3 map rồi. 3 map rồi, bây giờ là map thứ 3 nha. Soba bắn đang rất là vào tay nha. Nãy giờ quyết định đưa ra những quyết định là chưa có gì sai nhiều lắm đâu. Nhưng mà Reyna thì hơi tệ. Reyna ngày bắn tệ quá. Reslide. If he wants to go for it though, I'm not sure if he will. Không ok lắm. He's actually going to lock in. So I thought it might be Hunter's Fury. But they're going to keep Arby in close there. Blinding is out. It's not too bad. They're in the one here, the trap. Reslide again with that one there, and it's nicely done. The hold is perfect so far. Gelatinous needs to find 3 quick heads. Gets the first, the second is not coming. A 3k in the round, but not enough as Arby
It's able to lock it này down. có rồi, Agree, do có lock in rồi, the second không thắng được đâu, có đó. 4-2. Thì thác mà nó vô góc đẹp như thế này, ưu tiên And đừng that ba. will mean that Fun Crew left with a less than optimal buy. Unless they force up here with a few things. They might. Or I don't think there's going to be... Well, I mean, Mozong's gone for the Phantom. Yakuza does have ultimate as well. Đồng đội chết lẹ quá. So, yeah, Đồng đội chết lẹ quá, buộc phải đẩy. Khi mà đồng đội chết lẹ quá, buộc phải đẩy á. Đẩy như này á, dễ bị mất tâm minh á. Nãy giờ bị mất tâm minh mấy lần rồi đó. Chay nhiều quá. Rất bê nhanh này. Cung này. To try and hold a couple of things here. In fact, he's being pushed on right now. Water deletes him as well. Perfect for that. Freshest does get Ray, or Reslide, I should say. 4v4. Spike down. They knew they'd be low on utility weaponry, so they just go in fast. Now's on. Bị mất kẹp lắm. That Phantom, can it do work here? Surrounded by these smaller pieces of weaponry. Spamming through, trying to check through box side. Doesn't come up for that one. Water. Đúng rồi. Quanh quay. Spotted there. Qua sớm rồi, lỗi tâm minh rồi. Qua sớm quá, chứ móc chưa thả xuống nữa. Hai chai. Là sớm quá, đáng lẽ phải đó mà Dương Thí luôn. Phải đó mà Dương Thí thằng Reyna luôn, cho Reyna vô bắn nhau, đụng mà Dương dạt ra bắn là đẹp. Ôi anh bị lỗi rồi, cái gì vậy ta? So a great response from the attacking side. Drop the first four, come back with some more here. Thing is, Ascent is definitely most of the time at an attacking sided map. So đúng rồi, móc lỗi thôi, móc chưa tới á, móc nó chưa tới thôi. Nên là nó vẫn thấy được, cái này phải đó nó cũng dạt ra mà. Lại nè, bắn vô điểm yếu rồi nè. Giáp vô, hai trong sai bỏ bê. Phá được quả ulti. Có camera, đẹp này. Ok đấy. Không có người nào chết thì test được. And the others will start to push in pretty early. Yakuza on that Yakuza này có biết Phoenix ở đây không? Thấy rồi. It's pretty decent, but he's got something to deal with, and he's just trying to stay alive there. Water's still up. Water's still doing work. He gets himself the one. Gelatinous and the others still need to put in through close side. BO3 em ơi, đây là map 3 luôn á. Pushing in towards the sides, trying to find these positions. Yakuza vô giữa. Using the ultimate. Trời, chưa xong đã, bỏ E rồi. Now left. Má ông Reyna này đéo dẻo luôn á, khó chịu thiệt. Má ông Reyna này đéo dẻo luôn á, chưa vô tới cái thùng nữa, hở mẹ người rồi đã E, bà tắt cái E rồi. Vội thế. Đúng rồi. Đang đẹp á chứ, pha đó Reyna có thể thí bồ giết một, xong là đưa tình huống về 1-1 là rất được đó. E giữa đường không mày, cứ E giữa đường không. Nó đang chơi lót ẹt em ơi. Trời, em ơi Dương, hồi nãy bắn nhiều quá, giờ hơi mệt. Giờ bóng này hơi trôi rồi. Khó quá, bóng này nó vừa scratch nó vừa tên đó, con gặp hai thằng này hơi lỏ. Đâu, nó có ulti mà Hùng Anh. Nó là bà ulti mà Hùng Anh. Reyna bà ulti mà khi em E là sẽ được hồi máu lại mà. BO3 nha em, còn một này là bắp cuối rồi. Quả đó mới bật ulti là đã bị gì đâu. Weaponry all together as they start to take up mid, short side to A. Omen smoke has been placed down there. They might even think about just going straight up mid. Hơi xử lý hơi xước. They are just going to wait it out. Omen van này phải giết được một. There's a Thôi khó. might be the one to come in through here. He spots a couple. He'll try and get himself around the corner. Don't know if we'll be given that opportunity, and he will be taking down. Mozong's looking for maybe a couple, maybe some hits, anything. It doesn't work out though. Khó rồi. Putting that one. And here we go. 1v. Oh, sorry, 3v5 hasn't got to a 1v3 just yet. Shots going through. Couple of pieces connecting, not too much else. Water heals himself up a little, waiting on this side here. Đúng rồi, phải bắn KO á. Cái này biết thật ra là anh nghĩ bên này họ cũng chấp á Ten. Anh nghĩ là bên này cũng chấp, hoặc là do bên này không có tập con KO, không ai biết bắn KO nhiều quá cho nên là khó, chứ con này pháp này cầm KO là chuẩn bài rồi. Mấy con này cầm KO đụng mới gặp KO ngọng liền. Mấy thằng này cầm KO mà cứ cầm dao là chết. Nhưng mà với lại á, cái map này á, thật ra là bắn KO với Sova là rất là đẹp. Là vì hai con này á là thay phiên nhau lấy thông tin.
cung hồi được, dao hồi được, mà con nào ném cũng rất là khó đỡ, giống như là cung check được rất là nhiều góc, dao có thể ném từ trong nhà ném ra mà em không thể phá được. Đó là đứng đây nè, ném con dao ở đây là sao mà thằng tụi này Amen phá được, đúng không? Mà lấy được thông tin. Em đứng bên A, nếu mà biết chơi đứng bên A ném up flash ra được. Đứng bên A có thể ném dao qua B-man được luôn. Đó. Đứng ở đây nè, ném con dao qua B-man được luôn. Con KO này nhiều lắm. Đứng đây ném flash ra, retake. Đứng đây ném molly vô, retake. Rất là nhiều hướng làm, nhưng mà KO là ông này không chơi KO thì chịu thôi. Không chơi chịu thôi. Tại bây giờ nếu mà team Azure nào đang bắn thủ nữa nha, một lát qua công này giờ không có KO làm sao mà chiếm Amen đây. À vô rồi em ơi, có gì đâu bị loại em. Cái này là bắn thủ tục thôi. Này là bắn thủ tục thôi. Này là bắn thủ tục thôi. Chưa kể là em cầm KO với em cầm Sova này á thì sẽ chia nhau ra mà phá cháp, phá đồ các kiểu. Thì ví dụ như em có Molly của KO là em sẽ chiếm được cái quai này rất là nhanh. Cầm con dao đây này, ném con dao có cái vết hồi đó anh bắn Pate cũng vậy đó. Có cái vết đứng ở đây nè, em ném một cái là con dao đây là lia hết cái quai này. Nếu mà có chạy ra đây ném Molly, bóp flash, chiếm Amen. Rất là mạnh. Rất là mạnh. Trận này bắn thủ tục của em ơi. Kiểu như là mình bắn để mình tìm lỗi sai á, để vô trong giải, để vô sâu, để lần sau vô bắn giải thật á. Như ngày 24 này bắn nó đỡ lỗi thôi. Thua cũng được, thành vấn đề. Đừng có thua quá nhanh thôi. Còn bắn kiểu mà giằng co rồi coi như luyện tập cũng được, chả sao cả. Ai? Picked the wrong person to follow. Yakuza deletes the entirety of Indian Greed as they try that play onto the A site. Đúng rồi. 5-5. Thật ra là bắn KO là nhiều tác dụng hơn nhiều. Hoặc là em á, hoặc là có thể gì biết sao bắn con ray. Có thể là bắn ray mốc này luôn. Tại vì sao? Tại vì á, nếu mà một cái điểm á, mà để trị những cái layup mà một con chạy nhanh như thế này á, nếu em không bắt được nó, đúng không, thì rất dễ thôi, em xích nó lại, em ném trên này, đừng có cho đồng đội nó vô, để nó vô một mình là đủ má em giết nó lại. Tới lúc mà nó chết rồi đồng đội nó không dám vô đâu. Tại vì cái con Neon này là nó sẽ chạy vô đầu tiên mà nhiệm vụ của nó là sẽ nhảy chứ không phải là nó giết người là thằng sát ăn hôi. Mà em chỉ cần ném một cái này em đè nó lại là xong. Nhưng mà team này bây giờ khó này, thấy không? Không có flash, đéo dám ra nhìn. Đó, thấy chưa? Em nhìn thấy đâu? Em nhìn thấy cái nó tăng chưa? Thấy chưa? Đơn giản không? Nó không có được bắn trơn đâu, con Neon này nó không có được bắn nhau nhiều đâu. Thấy không? Nhiệm vụ của nó là phải nhảy, nó mới làm sao cho nó hút đạn, cho người ta ăn hôi, người ta đẩy vô. Còn khi mà em giết nó, em bắt được nó rồi là đồng đội sẽ không làm được gì cả. Hoặc là em giết hết đồng đội của nó thì lúc đó nó ngọng luôn rồi. Con Neon này làm gì có góc nào đâu mà chạy chỗ. Vô ru còn tele được chứ con này đứng yên rồi. Trượt cái gì? Tầm này á bắn ghê, tầm này mà bắn giải rồi em trượt ra, mà trượt ra tới đâu bắn cái đập, bắn cái mặt này tới đó. Yakuza, oh boy, this could be so kills. Trời ơi, cái ông Reina. Ông Reina này bắn vậy là đủ má, nó gãy rồi. Đi bộ qua em ơi. Đi bộ qua. Bật đáp. Hay, bắn xà lẹ nè, về thôi. No problem. Bắn dẹt dẻo đó. Hai trai, khó quá, 6 đều. Well, we saw a 1v3 from this man. I don't know if we gonna get the 1v4, especially with 3 people looking at him, and that one doesn't happen. 6 apiece. We are tied at the end of the first half. Indian Greed. 5 of the last 7. Tính ra anh nói thật với tụi em á, em bắn con Reina này á, không phải lúc nào em cũng dạt ra như này đâu. Tại vì sao? Ví dụ như pha đó đúng không? Em đã chủ động em đứng gần là kẹp 2 người ở Amen. Em đứng con Reina, em đứng ở đây, kể cả nó có bật cái roll á, em cứ bắn con mẹ cái roll em đứng yên luôn. Tại vì mình là Reina mà, đủ mà tao đứng yên luôn, mày ngon mày vô mày kiếm tao. Thiệt luôn á, tuổi trẻ đéo sợ flash. Đủ mới vừa phát quay mặt ra bắn mày luôn, bắn mày xong tao về, đồng đội tao ra ăn thôi. Sova đứng ở trong Amen bắn cái cung ra delay nó đai liền. Mà ông này ông cứ dạt nó trước hoài à, mà tay thì bé, đéo hiểu. Nãy giờ tính ra là mạng là toàn mạng hôi không đó. Nếu mà không tính cái rau vừa rồi giết 4 là đủ má lỏ lắm luôn á.
Bắn hai Lotus bắn như này là chết cơm. Hai team này đều vô rồi em ơi. Hai team này đều vô hết rồi. Bây giờ em thấy khó không? Bây giờ em nhìn đi nè, cái team mình đá A luôn nè, mà bây giờ không có con KO làm sao mà đẩy qua đây? Có phải là phải tốn cây cung hoặc là tốn cái ron đúng không? Hoặc là em phải ném trái flash của Reyna dạt ra và ném trái smoke qua đây là em thấy ngọng rồi đó. Nè, nó smoke qua đây nè, nó cứ liên tục tùy smoke như này là em không dám vô đâu. Mai Dương trận này bắn tệ, vừa bắn hụt nhiều, với lại cầm cái con dẹt này á, gặp hai đứa kia á, nó ghê quá. Hai đứa kia, một đứa flash, một đứa stun á, thì hơi khó để xử lý. Coi như là bắn để cho đồng đội hỗ trợ thôi. Không có flash thì dẹt nó sẽ không dám đi ra thôi. Tụi kia có flash thì nó đi ra nhanh, con flash Reyna thì dễ bị phá. Đúng rồi, cho nên là bắn hơi khó, rất là khó, mà nãy giờ về thì tech không à. Không thành vấn đề em ơi. Mình tìm được điểm yếu á, mình tập cho nó dễ. Chạy. Now they have to go back towards their B side. Pick a side, fellas. Take your time. Which one's it going to be? It will have to be B for this one here. Valora and Rye. Góc này xấu. Waiting for these ones here. Valora. Góc này xấu quá. Góc này xấu quá. Neither is Reslide. Góc này xấu điên luôn á. Lại chạy. Góc xấu điên luôn. There's Arby in a 1v3. There's some low players, but so many angles. Surely no way that they're given any opportunity. Their own Omen smoke and Malzong speaking at the start of the hả? Cái góc nó xấu đâu mà. Anh nói góc nó xấu đâu mà, nó có nói team mình đâu. 3K in the pistol and Fun Crew grab the lead 7-6 here. Just what they were looking for. Just what they were hoping for with these ones. Tiaka's up. Yeah, sits on the 13, 12 for Freshest, 11 for Gillette. Ý là góc đó xấu rồi, chứ anh có nói gì đâu. 10 for Valor. Là không nên đứng cái góc đó thôi. There's 10, right? Reslide has 10, and everyone's fan favorite Arby on 4. There's the second round here of the second half. And it's a group push. Đúng rồi, cứ bắn thôi. Mình thay vì mình không có thời gian chen đúng không? Bắn cái trận này cũng được, lấy thời gian này chen thôi. Cùng. Biết ở ngoài B có rồi nè. Giờ nó không có dám ra đâu. Tại vì Omen này bắn hay nè. Omen mình đứng góc đẹp này. Góc này là một trong những cái góc mà mình có thể đứng đây canh A rất là đẹp. Nhưng mà pha này nó bắn kinh nè, chịu thôi. Pha này Cypher không lỗi em ơi, nó bắn ghê quá. Velora này nó bắn pha này ghê quá. Rồi, Mai Dương sửa xa cho đồng đội luôn. Đồ má đồng đội té cái gãy luôn. Amen có tiếng. Amen có tiếng. Great movement, beautiful stuff. They can grab Yakuza. There's a chance for this one might working out. He does have to worry about the flank. Mazong just manages to calm things down a little. And with a spike already ticking, Reslide does know where these players were. Chết Mai Dương rồi. And he spotted Mazong. Oh my god, they're not going to check the. Ôi Tham Minh. Má ơi Tham Minh. Má ơi Tham Minh. And that's called, well, that's also a Fun Crew round. Oh, that's so unfortunate. Mai Dương, đây là Tham Minh đó nha. Phải đó là Tham Minh đấy. Hơn đấy. Là một lần nữa em nói nghe. Là một lần nữa ông Reyna này bắn rất là kỳ cục. Đáng lẽ vô cái góc này là góc đẹp nè. Đứng kê trốn cho ông bồ đứng đây là nhảy nhá một cái là đẹp. Nhảy nhá cái là đẹp, vừa biết nó đây còn gì. Đúng không? Vừa biết nó đây còn gì nữa. Đứng ra kê trước nó dạt cái nó bắn vô mặt luôn. Má ỉa. Indian Greed looking to try. Đúng rồi em thấy quay qua lâu quá không check lại là đẹp. Nếu mà để hỏi một cái tip mà anh hay xài á là nếu mà em đứng ở đâu mà em kê địch á mà khoảng tầm 5 giây mà em không thấy gì hết, lập tức em quay ra sau lưng là đẹp. Nhiều khi là nó ăn sau lưng em á. Em bắn em cứ tự đếm đi. Em mốt chơi game á cứ thử đi. Sau cái trận này á anh em mà rảnh nó vô bắn răng cứ thử. Nếu mà dù mình kê một góc nào đó tầm 5 giây mà mình không thấy nó là biến nó sau lưng. Cứ đếm thử tầm 5 giây là được. Hello quân nha em. Come up short side, try and get a flank on. None of that in the works. The other one's going back towards B side, so it does feel like this will be the split onto the B side. Still, we saw them change their mind like about 4 times the other day. The other round. Could have happened the other day, I don't know.
Hello thấy nha. Chớ. Thôi, được rồi, đẹp rồi, không dí, không dí. Nó có tên có flash không dí, bắn như này là đẹp nha. Nếu mà bắn khều nó yếu là đẹp. Phá được bộ, phá được chấp B không? Phải phá chấp B, phải phá được chấp B, Sova. Ồ, Sova về đứng A luôn, đù má, phức tạp quá vậy ta. Bắn quả này phức tạp quá. Không sao nha. Bắn quả này phức tạp quá. Gì vậy? Cái gì vậy? Sớm quá vậy. Má hơn là nó lọ đó. Ra sớm quá. Hơn là nó lọ đó. Đồ mà nó bắn hụt mà nó gán nó cố đó. Rồi xong rồi. Nữa. Gì vậy? Ông này thèm mạng quá. Đi bắt người mà bắt người bắn không khéo gì hết. Ông này cho điên. Tay bé như này đừng ra cho nó giết nữa. Em biết tại sao không? Nó cứ giết em hoài lá hồi nó có ulti. Đỡ đéo được. Bây giờ nếu mà cảm thấy không bắt được nó thôi trốn bắn bình tĩnh thôi, có gì đâu. Đỡ mất súng, tiết kiệm tiền. Sao sao mua đồ cho đồng đội. Bây giờ nó là con Phoenix mềm cứ để nó giết người vậy hoài, lát hồi nó có ulti nó ủi chết con đĩ mẹ hết. Có sao đâu. Cố làm gì đụng với đồng đội tính ra cũng nghèo bỏ mẹ này nè, có giàu đéo đâu nè, nghèo vãi con cặt ra. Nhiều tiền dư tiền lắm á thì mình mới mua thôi. Không đáng lắm, cái mạng nó không đáng lắm. I feel like I see some judge sometimes go very situational though. Like I think did he get damaged? I can't even remember. Nhanh. Mù, bỏ luôn em ơi. Rồi, cung đẹp nhưng mà không vô được. Rồi đừng, sao mà vô được? Sao mà vô được? Em thấy không? Khó vô lắm. Tại vì á, em không có dao của con KO á, là thằng Neo nó ném stun là coi như bỏ luôn cái round này rồi. Em thấy không? Tốn rất là nhiều đồ. Nhìn kỹ đi. Tốn con dẹt đát cái dẹt này, lát này, cung này, đó. Rồi đẹp. Rồi tự chơi luôn. Tự chơi luôn. 2 E tiếp. Rồi tự chơi luôn, bắn trước. Đứng luôn, đứng yên luôn. Sao cũng chặt. Đứng sát phải ngồi xuống đừng mẹ. Reslide, okay, just through the Omen smoke, has actually managed to even up back up in a 3v3. So, and Valora coming from that other side towards main. Reslide gets Malzong and Freshest. How is he so luôn. What has happened here? Lết được, bắn xe. Có lòng nha, thả trước cái lòng đi, lát gì chiên cho dễ. Nghe tiếng chạy B không? Không nghe được đâu, nó đi bộ rồi. Giờ nghe tiếng chạy B nè, biết một B-man rồi nè, biết một B-man rồi nè. Nhưng mà nghe nó đi bộ lại là nó đang đợi bồ về. Cầm súng lên. Đó. Nghe tiếng phá cửa luôn, nghe tiếng nó đập bẫy rồi đó, nghe tiếng nó đập cái lồng rồi đó, nghĩa là có thể đi qua rồi. Đứng góc này hơi ghê, anh gặp anh là sẽ đi qua luôn, bắt thâm minh đó, đứng yên là đẹp. Đứng yên. Đứng yên. Rồi lỏ rồi, thâm minh này là lỏ rồi. And Indian Greed sort of just grabbed one out of nowhere there. That felt like, that should have been Fun Crew's 10th one. Nghe rồi. Nghe mà. Em có nghe không? Tụi em có nghe tiếng đi qua lòng không? Nghe tiếng đập cái lòng không? Em có nghe tiếng đập lòng không? Không, cái đó không biết là nó qua chưa. Nhưng mà mình phải nghi là nó đã có thể qua rồi. Tại vì nó đập lòng thì chưa chắc là nó đã đi qua. Nhưng mà nó phải đứng lại ở trong. Nhưng mà nếu mà canh 2-3 giây không có thì để tao có trái đi. Hoặc là cái đó đẹp nhất, tay to để tao ở giữa, đụng nó hiện ở đâu fit ở đó. Ok chưa? Bắn hụt cũng phải chết thôi. Bắn hụt thì mình cũng sẽ chết thôi. Trước sau cũng vậy. Để giữa có khi fit ra trúng trái làm highlight. Sai tham minh thôi, nhưng mà nếu mà sai tham minh mà kê 2 đường thì nó để tao ở giữa, thật sự. Hoặc là để tao bên đó thì phải phích lẹ lắm, còn phản xạ như này thì thua. Ây da, nè Soba không có layup bắn sốc đạch hả? Soba này là phải tập layup bắn phá cái chấp mid nha. Vô tới đây rồi nè. Nếu mà em tập được cái quả đó là bắn khá kinh đấy. Còn không có đi ra ngoài giữa mid phá con mẹ cái chấp cho đồng đội để nó muốn đi đâu nó đi. Thấy không? Không phá được
Em bắn B mà em không đi được mid, em rất khó vào B. Rất là khó luôn. Phải ra phá cái chắp mid đi, rồi muốn đi đâu đi. Có thể đồ tay cũng được, đồng đội về đánh A cũng được, làm gì cũng được. Rồi em Mai Dương đụ má tiểu lý phi đao. Thôi xong. Nữa em đại này cái chôn vậy ta, em đại này chôn nè. Rồi nghe tiếng flash rồi, nghe tiếng flash rồi, phải nghe đó, một người phải anti flash đó, anti flash, Phoenix ơi, Phoenix. Trời ơi nó sống luôn rồi, con đỉ mẹ nó ulti ra là chết cơm rồi. Thôi mai vô, ngày mai vô B nha. Ý hết giờ không lấy được bom đâu, thua. Thôi vô giết nó luôn chứ chờ chi nữa. Cải thiện KDA thì sao? Là trai. Không sao, có highlight. At least takes rifles and forces rebuys into Indian Greed's hands, but their hold on the site is good enough on B. Nãy trai thôi, biết sao giờ. Thì bây giờ mình nhìn vô mặt tích cực là nó mất hết súng. Ok chưa? Mình nhìn vô mặt tích cực là nó mất hết súng. Nếu mà round này em thắng nữa là nó sẽ bị reset tiền. Ok. Ok. Nó sẽ bị reset tiền, vậy thôi. Mình nhìn theo mặt tích cực. Lotus got ultimate. There's the short mid side there. Cation dart put away early. Nè thấy không? Tính ra là biết con Killjoy này nó đứng B nè, mà ông Sova này không có một cái gì gọi là ra phụ phá cháp. Anh nói em con Sova này á, đầu rau á, làm gì làm, đi phá cháp đi. Anh nói thật, ít nhất là phải phá ở B hoặc là phá ở đâu đó ở mid chẳng hạn cho đồng đội có chỗ chạy. Rồi ra cương với UT Phoenix là dở rồi. Ra cương với UT Phoenix là dở rồi. Đấy, ra cương với UT Phoenix là lỏ mẹ rồi còn. Ascent's trying to come in on the flank would have to pull off something pretty crazy here. Xong rồi, nó biết rồi. Aware of that position. Gets that kill. Now Freshest. Simon smoke about to dissipate. Needs some heads to line up. Needs to find a couple of shots. It's not working. It's not happening. Flash going through. Look at Water just running in on this one. He will be put down by Kaz. Yeah, 20 seconds. Thấy, làm được. Rồi chạy luôn. Oh yeah. Chạy luôn, chắc chắn trong này trong A sẽ phải có người. Cầm súng đi, chắc chắn là không biết rồi. Phải chết một. Rồi cầm dao nhảy. Giờ rồi. GG. Khó quá. Ấy là ông Sova này tính ra là Sova bên mình á, bắn lúc này bắn thủ thì được, bắn công chưa được, chưa bắn được nhiều, chưa tạo được nhiều tình huống cho đồng đội, kiểu như là cung này chưa tạo được áp lực này, chưa phá bẫy được này. Lần nào anh nhìn vô ông này cũng thấy ông này không có sốc đạch hết, không biết là bắn sốc đạch vô đâu mẹ rồi. And now Fun Crew's buy a little bit over the shop here, definitely enough to use it. Bây giờ em qua B, em không gây áp lực B, em không phá được cái xe, không phá được chấp. Cái B này gần như là em không vô được. Em thấy không? Em nhìn cái setup kìa, nãy giờ 10 ra nó setup như một luôn á. 10 ra nãy giờ nó có thay đổi gì đâu. Mà em không có dám đẩy vô để phá chấp, ít nhất phải phá chấp để ép nó độ má đứng ở trong side hoặc là đứng nhà CT nó kê hoài luôn. Phốc xong mình bò đi bộ vô. Bây giờ không làm gì hết nè, phá xe đi, nè, phá chấp đi. Ai đó ra phá chấp giùm cho nó đi chứ. Đó giờ khổ không? Tụi này nó có sợ lồn đâu, đó để smoke em dám thì vô đi. Bây giờ mình đi vô mid là bây giờ có người bò vô mid đi, bây giờ quậy cái shot một cái xong mà biết có Omen nó shot hai người, shot là biết nó sắc ở đó rồi mình chạy về cũng được. Em phải làm như vậy á thì tụi nó mới rồ tay, còn em không có động, em cách noi như vậy là tụi nó cứ đứng tại chỗ, em không động được đâu, nó đâu có di chuyển đâu mà sao bắt nó. Đổi con Reyna luôn đi em ơi, chứ đổi vô làm gì em ơi, đổi mạng Reyna bằng con Reyna bằng con KO là đẹp. Đó em thấy Mai Dương khổ không, đủ má vô đó, vô cứ ăn flash ăn đồ thì mẹ ỉa ra quần luôn á. Hai nha, 2 đấu 3 vẫn có thể cứu được.
Omen pha này phải bắn kín lắm rồi. Omen pha này phải bắn kín nè. Tại vì Sova đứng ngoài rồi. Đó. Cương luôn. Cương luôn. Cương luôn. Cương luôn. Đồ má chết tôi rồi. And Indian Greed will take the round lead 10-9, 4 in a row. Trời ơi, đủ má. Well, Bây giờ thay đạn cũng được mà cái pha sau bắn chết rồi còn gì. Just when you think at the start of the second half, Fun Crew are walking away with this one. Not running, because I hadn't got that far ahead yet. Swings back and Indian Greed. Em biết pha đó xử lý sao không? Em biết pha đó xử lý sao không? Pha đó đúng ra là Omen giết được thằng kia rồi á, đừng có ra chết nữa. Mà là đợi chết mốc. Đứng đợi cái ulti gần nổ đúng không? Ném chết mốc ngay chỗ shot cho Sova đứng vô trong đó. Sova đứng vô đợi ulti gần nổ dạt ra bắn với thằng kia luôn. Thắng thì bị detain chạy được. Thua không sao hết, coi như câu giờ. Để Omen tự xử lý chứ bây giờ chết cái đó là độ Sova mà Omen mà chết là Sova nó chết chắc rồi, nó không có chạy được đâu. Starts to move in on this one. Worried about if there's anyone in towards mid. There is none there at the moment. There's now Gelatinous popping to the Hunter's Fury. Now Zong stands. Nghe tiếng rồi, kẹp chéo. Trời ơi, kẹp chéo. Hay. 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 Gỡ. Gỡ. Oh, they got it! Oh, it went through! I did not even realize it was on it. Oh my lord! Avi gets it. The ninja defuse. And Malzong's 4K. It means very little. It looks nice, but it's not. Nè trai, nè trai. 5 in a row. Indian Greed creep ever closer, but Fun Crew at least still have all their weaponry, still have so much. Đó, nó gỡ luôn từ đầu mà, đồng đội nó chết nó gỡ luôn mà. Trò này thua không sao hết em ơi, có kinh nghiệm thôi. Thua thì mình rút kinh nghiệm thôi, có gì đâu. Thật ra là team Ma Dương đang cần mấy trận như này á, em hiểu không? Tại vì mình từ đầu bảng tới giờ á, mình bắn mấy cái trận kia nó mềm quá, mấy lần kia đéo tính tiền á em. Kiểu như là bố đánh con vậy á, cho nên là mình không có tìm ra lỗi. Nhưng mà khi mà gặp mấy cái đám này á, mà mình bắn kèo căng căng như này nè, là có lỗi à. Nhưng mà chỉ cần anh em rút kinh nghiệm thì khỏe, coi như mình thay vì mình ngồi tập team thì mình bút tụi này lên tập team, có livestream có người caster luôn, khỏe, quá tuyệt. Quá tuyệt. Giờ có người ra tập team luôn, khỏi bút. Team Ma Dương giờ đang cần mấy kẻ tập team như này mà. He's got one, looking for more. Water with a double. Water could almost have 3 here. Jogs held it off. Oh my lord. Ăn hồi lỗi hết trơn. Ăn hồi lỗi hết trơn luôn á. Thôi là anh em nhìn rồi, ăn hồi lỗi hết trơn luôn rồi đó. Không một ai bắn ai yếu luôn. Em Ma Dương là khi mà em biết khi nào mình chết không? Khi mà mình ngồi giữa đường á. Em biết khi nào mình chết là biết là khi mà mình đứng giữa đường mình ngồi xuống á, mình gặp địch mình ngồi xuống liền á là thấy xong rồi đó. Là bắt đầu chết lắm rồi đó. Ông Sova cũng vậy này, ông Sova đi bộ vô tới nơi, ông Sova đi bộ vô đóng cửa nhưng lại để đồng đội ra giữa đường. Đẹp con mẹ, nghe khó chịu không? Nếu mà đã muốn bắn nhau thì dạt ra ngay từ đầu, còn mà đã đi bộ vô đóng cửa thì đóng con mẹ cái cửa lại đi rồi muốn bắn gì bắn. Kiểu mấy anh em chưa hiểu ý nhau á, người thì ra giữa đường bắn nhau á, người thì đang đứng đóng cửa. Thật ra là phải đó còn để smoke được mà, smoke nhẹ cái đóng cửa là nhảy qua thôi. Tập team em ơi, mấy này tập team thôi, có gì đâu. Thua như này thì không sao nhá. Nhưng mà thua 13-1, 13-0 là hơi mệt đấy. Bắn thua kiểu đó dễ xuống tâm lý á, bắn mất công khó chịu á. Nhưng mà mấy ông này thì cũng biết là mình kiểu team này cũng biết là không có tập nhiều cho nên là anh em chắc cũng thoải mái thôi. Không hạt, nếu mà tập nhiều mà bắn như này thì mới có vấn đề. Ủa đi tiếp rồi mà Cheese, cái này là bắn vui thôi em ơi. Bắn lấy điểm thôi, chơi thôi chứ vô trong rồi.
Em nhìn thấy không? Bây giờ khi mà không tập như này nè, đó, em Ba Dương bây giờ đơn độc, em thấy chưa? Bây giờ muốn vô sai á, đéo có ai set đồ để cho vô hết thì cũng khó. Mà set đồ vô á, set đồ không chuẩn là em này đát vô là chết, cứ đát vô là sẽ chết. Đéo ai cover kịp hết, không cover kịp hoặc là người này người kia bị chặt tham minh cái là xong. Mà cái map này á, nếu em không có KO á là em cần á, phải vào nhanh đấy. Chứ mà để tụi nó về rồi em ngọng ấy, tụi nó trả đồ em chịu không nổi đâu. Rồi. Rồi, hay. Hay luôn. Mới Dương bò vô bắt thằng này hay nè. Nghe rồi, nghe hai luôn rồi. Báo đi. Phát đi, nghe hai rồi. Mercer finds one. Water finds a double. But with only 10 HP, surely not. Nó sắp có ulti nữa rồi. Give him any opportunity into this one here. Nó sắp có ulti nữa rồi. Would need to hit some crazy shots and it's not happening. Fun Crew fans, breathe a sigh of relief. You've saved one. Two more needed. Rồi đó, bây giờ thấy mệt rồi đó. Bây giờ em thấy mệt chưa? Đó, bây giờ đồ má đánh ở đâu là ông quỷ này chạy ra đó. Đó giờ đang chuẩn bị đất bê cái nghe đủ mà đéo giỡn nữa rồi thôi đi về luôn. Đang chuẩn bị đất vô nghe thằng nào đó la lên đủ má đéo giỡn nữa là thôi thôi. Rồi đi ra luôn lùi quay xe. Đúng rồi, phá chớp đi. Running turret down as well, so Laura has to start thinking about whether or not there could be a play here. Bích server qua công có không khó em ơi. Server bắt bích server đúng mẹ còn gì. Con server Killjoy ở trong cái map này nó vai trò nó ngang nhau em ơi, không khác nhau lắm. Quan trọng là bên mình không có gì để lấy thông tin đấy. Đó, bây giờ ví dụ như em muốn phá chat em có KO thì sao em vô. Đúng chưa? Chứ con KO có flash, có molly, nó hỗ trợ được nhiều thứ lắm. Chứ molly, cái flash của nó ném từ trên trời, đồng đội đâu mù. Mà thằng kia mấy thằng lột kia dạt ra mấy nó mù. Đấy, có trái flash đó em sẽ bóp flash được. 2 trái flash bóp flash được những tình huống này. Mỗi một lần một trái flash bắt ném ra là em sẽ có nhất từ 10 giây tới 15 giây. Em có con dao, em delay một phát, một trận, một hiệp nha. Ít nhất em sẽ ném được 2 con dao. Ok, ít nhất em sẽ ném được 2 con dao. Quá khỏe còn gì, 1 tỷ thông tin. Đồng đội về đồ tay kịp bên kia ngọng nếu vô được đồ. Needs to do a whole lot on the side because water is so far off and look at that. Stuck in the corner there. We need some rồi. Sides away as well. Just puts water. Nó yếu rồi. Position, but the others are coming here to assist him. They go in the open. Reslide's got that. Xong, thu tay hết luôn. It's all happening right now. The pop of the ultimate. It's all left on freshest. No way he gets it, and he doesn't. Indian Greed lock it down, 10 to 13. Này trai. They do the same which they did on Icebox. They didn't have the map they were after. Được On Lotus, but it does not matter. Có là nó sẽ đỡ hơn nhiều. And a bit of a shock, I'd have to có là sẽ đỡ hơn nhiều. Indian Greed 2-1 winners. Không sấy em ơi, trận này mình không bắn tệ. Nếu mà nói đúng nha. Trận này mình không bắn tệ, chẳng qua là người ta bắn hay hơn thôi. Chịu. Duelist dip. Nói gì nói thật. Bên kia là cặp duelist bên kia phối hợp với nhau ăn ý hơn cặp duelist bên này. Đây là mình phải chấp nhận. Hai thằng kia nó bắn với nhau á, phối hợp ăn ý quá. Một thằng flash, một thằng stun, một thằng dạt ra các kiểu nó phối hợp với nhau ăn ý hơn. Còn bên mình thì Zed với lại Reyna chưa có dẻo lắm, chưa được dẻo lắm. And it does the job there. So congratulations to Indian Greed. They get the job done. Rồi em ơi. Chơi thế vui rồi. Sao nha, có highlight bên map kia nha. There it was. Rồi, được rồi. Có highlight map kia là đẹp rồi nha. Hay rồi em ơi. Thoải mái em ơi. Mọi người ở đây coi thoải mái lắm. Gì em đại này cứ hay vô cà khịa tôi hoài. Đã trai nha em. Về tập thôi. Ủa này đáng giống như giờ tập team thôi em. Mình giống như tập team thôi. Khỏi bút kèo. Chưa tập bao giờ hả? Phải tập á, Mai Dương phải tập á. Nếu mà muốn đi xa là anh em phải tập á, như này là độ má bắn mệt lắm luôn á.
Như anh đã nói không, như anh đã nói anh em phải tập đi chứ như này không cần tập tay. Này nói thật, không cần tập tay, tập phối hợp là đẹp. Giờ nhiều cái mấy anh em kia không làm được thì khó cho nhau lắm. Tại vì không phải mình tay bé, không phải là mình tay bé, mà là góc mình bắn không đẹp. Mình sẽ chọn những cái góc bắn không đẹp, mà khi mình vô những góc bắn không đẹp mà không có sự phối hợp với đồng đội á, là gần như 100% là mình sẽ bị người ta bắn vô mặt. Như BTH ngoài vòng loại thì là do tụi anh không có ngờ tới yếu tố phổi bạn em, cho nên là má khó chứ không gì hết trơn á. Với một phần là do tụi anh già quá, má anh già quá. Anh mà trẻ là tầm 10 tuổi kiểu như tim mà có đụng má Ma Dương 1, Ma Dương 2, anh Ngọc 1, anh Ngọc 2 rồi đụng má thêm thằng Đại Cô Tê Thí Bồ thì chắc cũng được, cãi cũng được. Mà khó đụng má, nó khó điên luôn á má, nó khó. Anh xin lỗi nha, anh xin lỗi vì đã già. Sorry mọi người, anh xin lỗi vì đã già. Giờ cái team á Ma Dương giờ tập lại nhẹ thôi, giống như giờ anh em tuần đầu tiên á, anh em cứ chạy kiểu phối hợp nhanh á, giống như bây giờ á, dẹt đát vô là phải có flash, dẹt đát vô là phải có cung, Reyna flash vô là dẹt phải đát chỗ nào, Reyna nhìn chỗ nào đó, phải kiểu vậy. Cung mới tới, sốc đặt tới. Tập lại layup nè, mấy ông nào bắn sốc bắn layup đi, mấy ông nào bắn Viper bắn layup đi, mấy ông nào bắn Sova nhớ layup đi. Sova bây giờ cầm sốc đặt bắn layup nè, phá cháp là đủ, giờ chỉ cần phá cháp thôi. Tầm này 2025 rồi, em đừng mong độ má sốc đặt trúng ai nữa, khó lắm. Giờ tụi nó dẻo lắm rồi, nó giảm cân, thằng nào cũng dẻo lắm, khó trúng nó lắm. Nhưng mà cái cháp thì nó mập. Nhưng mà cái cháp thì bắn được, cho nên là bắn cháp thì nó sẽ ổn hơn. Thành ra là chỉ cần làm mấy cái đó là coi như là một tuần là chắc làm được. Mấy cái đó một tuần tập nhanh mà, nhanh rồi. Toàn dân ra đi ăn bắn giải, nói mấy câu là hiểu mà. Chỉ có thằng nào nó thằng đá ngu đe gì đó thì nó ốc chó nói hoài nó đéo hiểu thôi, chịu thôi. Giờ sao giờ. Ok, anh em về lại kênh Ma Dương chơi nha, anh đi ngủ trưa đây. Tạm biệt mọi người, gặp lại mọi người sau nha. Ok, hôm nay coi giải vui. Hôm nào rảnh, nếu mà ngày 24 mà Ma Dương bắn anh có rảnh thì anh sẽ coi chung với mọi người. Ok, ủng hộ anh em Ma Dương nha. Bye bye. Cảm ơn anh em.